Ai? Đợi một chút. Ngươi, bổn cung vẫn chưa mặc quần áo. Các người làm gì thế? Thả ta ra, thả ta ra. Gọi nhanh đi. Các người còn là người không? Sao lại đối xử với phụ nữ như vậy? Phụ nữ ở đâu vậy? Là cô ta, hay là mày? Khi đến đây, mày sẽ chẳng khác gì loài vật. Nhanh lên. Không biết. Mày định làm gì? Tao sẽ cho mày một cơ hội cuối cùng. Mật khẩu. Đồ quái vật. Chúng mày chắc chắn sẽ bị cổ báo. Cổ báo, kiếp sau, mày ở đây. Tao sẽ quỳ, để mày phán xét. Đánh. Hôm nay, chấm phong ngươi làm quan, phụ trách đồng xưởng. Cẩu thái giám Ngụy Liễu, ta có thù với ngươi. Chúng ta thể trung thành với đồng xưởng công. Hóa ra ta đã xuyên không, trở thành quan chức ở triều đại hạ, đồng xưởng công, Ngụy Liễu. Thế thì ta có còn không? May quá vẫn còn. Giờ ta đã sống lại, ta quyết định không để ai chi phối và bắt nạt nữa. Xưởng công, giờ ngọ đã đến lúc tiêu diệt bọn phản loạn Thanh Lưu. Cũng đã đến giờ. Vậy thực hiện đi. Lật đổ thái giám. Giải cứu Thanh Lưu. Lật đổ thái giám. Giải cứu Thanh Lưu. Ép buộc dự luận. Thú vị đó. Vì muốn làm theo ý dân. Rồi ta sẽ giết ai đó để trừng phạt mình. Sao các người không hét nữa? Không phải vừa rồi các người đã hét rất mạnh mẽ sao? Ngụy Liễu, người bịa đặt tội danh vu khống trung lương, người dân đại hạ đều hiểu và muốn giết người. Bản quan vì nước vì dân, người vu cáo ta tội tham nhũng và hối lộ. Vì ngươi nói vậy, vậy thì ta sẽ cho người 3 lý do để sống. 3 bước giết. Thứ nhất, những người có tài sản gia đình dưới 10.000 lượng sẽ không bị giết. 不杀. 2. Những người có đất nông nghiệp dưới 10.000 mẫu sẽ không bị giết. 不杀. 3. Kẻ nào dám vào trại tử thần của quân biên phòng sẽ không bị giết. Các người có dám? Ngụy Liễu, muốn giết cứ giết, sao phải trêu chọc chúng ta với điều kiến này? Ta trêu chọc ngươi. Nếu ngươi thực sự phục vụ đất nước và nhân dân, tay áo ngươi gió đã thổi phần phật, ngươi đâu có bạc đầy tay áo. Cùng hàng ngàn mẫu đất màu mỡ, ngươi đã vơ vét cho đầy túi tham. Ngươi có dám gia nhập quân đội và tiêu diệt kẻ thù? Thiên hạ thăng trầm. Mọi người đều có trách nhiệm. Khủng hoảng quốc gia trước mắt, văn nhân và chiến binh ở đâu? Ngươi nói hay đấy, ngươi có dám ra chiến trường không? Nếu đất nước cần Ngụy Liễu ta sẽ không bao giờ lùi bước. Thanh Sơn, Hữu Hạnh, Mai Trung Cốt, Bạch Thiết Vô Cô, Chú Định Thần. Ngụy đại nhân dũng cảm quá. Ngụy đại nhân vĩ đại quá. Thiên hạ thăng trầm. Ai cũng nên có trách nhiệm. Thiên hạ thăng trầm. Ai cũng nên có trách nhiệm. Ngụy Liễu, sứ đoàn Bắc Lương sẽ đến vào ngày mai. Người giết chúng ta. Đại hạ không còn nhân tài nào ra đối ứng. Đất nước đại hạ không có các ngươi cũng có thể giành chiến thắng. Quyết định giết các ngươi không phải Ngụy Liễu ta, mà là lòng dân. Giết Thanh Lưu, giải cứu đại hạ. Quý vị đang xem trên kênh YouTube Kịch ngắn review. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Giết. Chỉ huy vệ lục y viện Tiểu Hổ tham kiến Đô đốc. Đứng lên đi. Đa tạ Đô đốc. Đô đốc, bệ hạ cho gọi ngài. Biết rồi. Dừng lại. Ngụy Liễu, người tàn sát trung lương, làm lòng người bối rối. Ngươi định tạo phản à? Nương nương đang chụp chiếc mũ này lớn quá. Xin lỗi, Ngụy Liễu đội không được. Ngươi chỉ là một tên cẩu trong cung. Sao ngươi dám cãi lại chủ nhân của mình? Nương nương nói đúng. Làm cẩu nhất định phải trung thành. Giữ nhà, giữ phố, bảo vệ chủ nhân nếu gặp những người trộm cắp. Vậy Ngụy Liễu sẽ là người đầu tiên lao ra, cắn chết hắn. Ngươi nói ai đang trộm cắp? Nương nương, tất nhiên là ta nói những tên quan vô tội bị ta xử trảm hôm nay. Chứ ta đâu có dám nói nương nương và người nhà Lục gia. Hỗn xược, nô tài to gan. Sao ngươi dám nói xấu bổn cung? Người đâu? Kéo hắn ra ngoài, đánh 100 gậy. Nương nương, ngươi định giết người diệt khẩu sao?
Sắp chết rồi còn không nhận tội. Không nghe bổn cung nói gì sao? Dừng lại. Sao người dám đánh bổn cung, cẩu nô tài, truyền khẩu dụ của hoàng thượng? Những lời các người nói, trẫm đều nghe thấy. Hoàng hậu nương nương, giết hại trung thần, che chắn tội phạm. Hai cái tát này, nhớ lấy về sau. Thần thiếp lĩnh chỉ. Đứng lên rồi nói. Tạ hoàng thượng. Tiểu Ngụy Tử, người đã giết chết bọn tham nhũng của Đảng Thanh Lưu và đập tan âm mưu lợi dụng nhân dân để bảo vệ mình. Nói đi, ngươi muốn phần thưởng gì? Hoàng thượng, thần thiếp cảm thấy Ngụy Liễu đang cố gắng lấy lòng mọi người. Rõ ràng là hắn có ý định tạo phản. Một người nói về sự thăng trầm của thiên hạ, ai cũng có trách nhiệm. Và còn Thanh Sơn hữu hạnh, Trùng Cốt, Bạch Thiết vô cô, chú Nịnh Thần, sao có thể nói là tạo phản được? Hoàng thượng biết người biết mặt nhưng không biết lòng. Im đi, đừng có gây rối nữa. Coi chừng chấm xử phạt. Vâng, nhưng hoàng thượng, Ngụy Liễu đã giết Thanh Lưu, xúc phạm văn nhân. Sứ đoàn Bắc Lương ngày mai sẽ tới, có một cuộc thi được tổ chức. Muốn thắng, cần nhờ vào tài năng văn chương. Sợ rằng năm nay sẽ phải cúi đầu trước họ. Hoàng hậu lo lắng, không phải là không có lý. Hoàng thượng không cần lo. Ngụy Liễu sẵn sàng tham gia, đánh bại sứ đoàn Bắc Lương cho người. Nếu người tham gia thi văn, có lẽ người có thể thắng nhờ may mắn. Nếu người tham gia võ thuật, hoàn toàn không có khả năng chiến thắng. Hoàng thượng, Ngụy Liễu sẵn sàng ban hành quân lệnh. Cái gì? Và quân lệnh này đương nhiên bao gồm cả đấu võ thuật. Thật nực cười, ngươi mà cũng muốn tham gia võ thuật. Đúng là lố bịch. Hoàng thượng, Ngụy Liễu có cách đánh bại các chiến binh Bắc Lương. Hoàng thượng, mời xem. Đây là bản vẽ súng hỏa mai, có thể dễ dàng xuyên thủng áo giáp trong phạm 100 mét. Các chiến binh Bắc Lương không có gì đáng lo ngại. Nếu quân đội đại hạ ta được trang bị nó, thì lúc đó chúng ta sẽ đánh bại kẻ địch từ mọi hướng, mở rộng lãnh thổ, đạt được thành tựu vô song. Thưa bệ hạ. Hoàng thượng, không thể được. Thần thiếp cảm thấy Ngụy Liễu rõ ràng đang muốn lừa gạt hoàng thượng. Yêu cầu hoàng thượng xử trảm hắn ngay lập tức. Hoàng thượng, súng hỏa mai đã được sản xuất, ngày mai sẽ hoàn thành. Lúc đó, người sẽ biết sức mạnh của nó. Ta muốn xem ngày mai người chết như thế nào. Ban đầu, chấm nghĩ đại hạ sắp hết. Không ngờ, trên đời lại có vật thần thánh đến vậy. Nếu đúng, có thể hồi sinh đại hạ được rồi. Đây là hoàng thượng hồng phúc tề thiên. Hoàng thượng. Tiểu Ngụy Tử, ngươi hết lòng suy nghĩ đến chấm. Được bệ hạ tin tưởng, Ngụy Liễu sẽ báo đáp đến hết đời. Bây giờ sức khỏe chấm không được tốt, nhưng bây giờ có những kẻ thù mạnh mẽ bên ngoài. Có những đại thần phản quốc đang gây họa. Người có thể chia sẻ nỗi lo lắng của chấm được không? Ngụy Liễu, tuân theo mọi mệnh lệnh của bệ hạ. Được, chấm phong ngươi làm Cửu Thiên Tuế, hỗ trợ thái tử lên ngôi. Hoàng thượng, không thể được, vì Ngụy Liễu đã ban hành quân lệnh. Tốt hơn là để hắn sau khi đánh bại các chiến binh Bắc Lương. Lúc đó, bệ hạ thường một thể, thái tử không phải con ruột của hoàng hậu, thảo nào luôn nhắm vào ta. Vậy ta để cô thua, tâm phục khẩu phục.吾皇万岁万岁万岁万岁万万岁！ Lục thừa tướng đâu? Bệ hạ, tối qua phụ thân bị cảm lạnh nên không thể lên triều, đặc biệt yêu cầu thần thiếp xin lỗi người. Thừa tướng không lên triều, xem ra Lục gia muốn gây sự. Truyền sứ đoàn Bắc Lương. Quý vị đang xem Công trên chúa kênh Từ Mộng YouTube Nguyệt của Bắc Lương tham kiến Việt bệ Nam hạ. Review. Miễn lý. Chúc quý vị có những phút Bệ giây hạ, thư giãn. cuộc thi năm nay thể hiện tình hữu nghị giữa hai nước. Phụ hoàng ta còn muốn thêm một điều nữa. Muốn thế nào? Nếu Bắc Lương ta thua, chúng ta tự nguyện dâng thành Kinh Châu. Kinh Châu là nơi giàu có của Bắc Lương. Nếu chúng ta có được Kinh Châu, vậy thì đại hạ khác gì có thêm một bát cơm. Xin bệ hạ hãy đồng ý. Ngụy Liễu, ngươi thấy thế nào? Bệ hạ, chỉ có một Kinh Châu có là cái gì? Nếu đại hạ ta thua, tự nguyên dâng 16 thành Yên Châu. 16 thành Yên Châu, không thể được. Yên Châu này là rào cản cuối cùng của đại hạ. Nếu Yên Châu mất, đại hạ phải sẽ diệt vong. Được. Người muốn gì? Nếu đại hạ thắng, chúng ta muốn cô. Ta. Không sai. Ta muốn cô cưới thái tử của đại hạ ta, Liễu Yên điện hạ. Xin hỏi thái tử điện hạ hiện tại ở đâu? Thái tử đâu? Phụ hoàng, nhi thần có mặt. Danh tiếng của thái tử điện hạ, của nhiên, đồn còn tệ hơn lời. Làm công chúa cười chê rồi. Được,
Ta đồng ý. Nếu thái tử cưới công chúa Bắc Lương, xem hoàng hậu làm thế nào ngăn cản thái tử lên ngôi. Người ta nói đại hạ là vùng đất của lễ nghĩa, nhân tài đông đảo. Đặc biệt là thái tử điện hạ. Nghe đồn, cũng là tài năng hạng nhất. Dù ta sinh ra ở vùng đất cằn cỗi lạnh giá, nhưng cũng nghe đồn từ lâu. Hôm nay, theo ta có 3 nhân tài đến từ Bắc Lương. Muốn cùng với thái tử điện hạ, so tài. Khoan. Chỉ là một cuộc so tài, có gì lớn đâu. Có điều. Có điều cái gì? Có điều, thái tử điện hạ lại có địa vị cao quý. Không cần xuất hiện trực tiếp. Chỉ bằng thế này. Đầu tiên, đại hạ ta sẽ cử người đại diện. Nếu công chúa điện hạ có thể thắng, tự nhiên có thể so tài cùng thái tử điện hạ. Nếu công chúa điện hạ sợ, có thể nhận thua. Xét cho cùng, đất nước này rộng lớn, rất nhiều nhân tài. Bắc Lương cô sợ thua, cũng là bình thường. Được, ta đồng ý. Không biết bệ hạ sẽ phái nhân tài nào đến để cạnh tranh với Bắc Lương ta? Ta nghe nói học viện hoàng gia các người, nhân tài như mây. Không ai dám ra thách đấu. Nghe nói đại hạ là đất nước của lễ nghi. Chẳng lẽ các người muốn phái một thái giám đến làm nhục Bắc Lương ta? Chính vì đại hạ ta là một nước lễ nghĩa, hội tụ văn nhân vô số. Ta xin hỏi các vị đại nhân, nếu các vị tham chiến, có đủ tự tin để thắng không? Tất nhiên. Đại hạ nhân tài chi chít, Bắc Lương các người, sao dám ngông cuồng đến đại hạ hành động liều lĩnh? Thấy chưa? Để tránh các người thua quá nhanh, bệ hạ đặc biệt cử một thái giám như ta đến, giúp các người cảm thấy đỡ xấu hổ. Ta thừa nhận rằng đại hạ của thực có rất nhiều tài năng, có những bài thơ tuyệt vời, thật sự đáng kinh ngạc. Hôm nay ta nghe được 2 câu thơ trên đường đến đây. Thiên hạ thăng trầm, ai cũng có trách nhiệm. Các đại thần các ngươi có tâm trí như vậy không? Còn nữa, Thanh Sơn, Hữu Hành, Mai Trùng Cốt, Bạch Thiết Vô Cô, Chú Nịnh Thần, những câu thơ này, các người viết ra được không? Hỗn xược. Cô có biết ai đã viết 2 câu thơ này không? Chẳng lẽ chính là thái tử điện hạ? Đó là người muốn cạnh tranh với cô. Ngụy Liễu. Sao có thể? Công chúa điện hạ, tính cách của một người không liên quan gì đến danh tính và địa vị, mà phụ thuộc vào người đó muốn trở thành người thế nào. Mộng Nguyệt. Đã sai rồi, được rồi, ta đã nói hết những gì cần nói. Đầu tiên, đấu thơ. Khoan đã, năm nào cũng đấu thơ, ngài thấy năm nay thay đổi thì sao? Những nhân tài Bắc Lương, lẽ nào, sợ rồi sao? Hoàng thượng, cứ để sứ đoàn Bắc Lương đặt câu hỏi. Chúng ta sẽ theo. Đó là do người nói đó, vậy chúng ta bắt đầu bằng ổ khóa lỗ ban này. Ta sẽ ở trước mặt mọi người mở khóa nó. Ta đã mở. Ngụy Thiên Tuế, đến lượt ngươi rồi. Không đời nào, ta đã mất rất nhiều thời gian. Bây giờ, đến lượt ngươi, làm cho tất cả các mặt cùng màu. Quý vị đang xem trên kênh YouTube Kịch Ngắn Review. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Không thể nào. Hoàn toàn không thể làm các mặt cùng màu. Đây thực sự là một nhân tài của đại hạ ta. Ta thành thạo kỹ năng vẽ tranh, xin nhờ Ngụy công công chỉ giáo, ta muốn mọi người ở đây giúp ta làm chứng. Không phải chỉ là vẽ tranh thôi sao? Đây là thứ nô tài phát minh ra. Khi phần thi kết thúc, nếu thấy hài lòng với kết quả, hãy giơ nó lên. Bên màu đỏ tượng trưng cho đại hạ, mặt đen tượng trưng cho Bắc Lương. Rồi chuyên viên sẽ ghi điểm, quyết định kết quả. Vậy thì, bắt đầu đi. Mời ngươi đi trước.
Công chúa, Tiểu Phương chính là họa sĩ bậc nhất của Bắc Lương ta. Không tin, tên thái giám này có thể so với Thánh Tranh. Đây là bức tranh ngàn dặm núi sông, gửi tặng bệ hạ. Thật đúng là ngàn dặm núi sông. Ngụy Liễu, để ta xem lần này ngươi có thể đối phó thế nào. Ngụy Thiên Tuế, xin mời. Hắn đang làm gì vậy? Thần thiếp cũng không biết. Cách vẽ, không cần bút và mực. Chẳng lẽ hắn muốn dùng than củi? Ta chưa bao giờ thấy ai dùng than củi để vẽ. Tranh vẽ bằng than, đại hạ ta bị một tên hoạn quan phá hủy rồi, chẳng thấy gì, chẳng nghe gì. Người nghĩ mình có thể xoay chuyển tình thế với bức tranh vẽ bằng than củi này sao? Chuyện này không thể như thế này được. Giống quá. Sao hắn có thể vẽ được? Ngụy Ái Khanh, đây cũng là phát minh của ngươi. Vậy, thưa bệ hạ, đó chỉ là một thủ thuật nhỏ. Đây không phải là thủ thuật nhỏ. Các vị, hãy giơ cao tấm biển. Ta không phục. Bắc Lương to gan, bệ hạ đang ở đây. Sao người dám làm vậy? Bệ hạ thứ tội, ta chỉ cho rằng cuộc thi không công bằng, không có ý xúc phạm bệ hạ. Vậy thì ý ngươi là gì? Ý ngươi là đại hạ ta đối xử bất công. Bệ hạ, phần thi này sử dụng mực màu, nhưng Ngụy công công lại không dùng mực. Điều này trái với quy định. Đúng, bệ hạ. Công chúa Bắc Lương nói đúng. Thần thiếp nghĩ đại hạ là một nước rộng lớn. Sao có thể làm trò đùa cho người ngoài? Ngụy Ái Khanh, người có điều gì muốn nói không? Nô tài không có gì để nói, nhưng mà Giá Gia lại muốn hỏi công chúa. Đây, có được tính là ta vẽ không? Cái này tính. Chỉ là cái gì? Chỉ là ta không dùng mực màu thôi, nhưng ta dùng than củi. Đúng rồi, vậy công chúa dự định làm gì? Đấu thêm lần nữa sao? Đúng. Người có dám? Có gì không dám? Nhưng đây là vòng so tài cuối cùng. Thi nhạc cụ thì thế nào? Nhạc của Ngụy công công. Chúng ta sao lại không biết? Có rất nhiều điều ngươi chưa biết. Ngươi mà biết mọi thứ, ngươi đã đứng ở đây. Ta đồng ý với ý kiến của Ngụy Thiên Tuế. Bệ hạ nghĩ thế nào? Chuẩn tấu. Kỹ năng tầm thường, không tốt bằng cháu trai 7 tuổi của ta. Quý vị đang xem trên kênh YouTube Kịch ngắn review. Ngụy công công, Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. mời. Sao tên thái giám này lại biết âm nhạc? Ngụy Thiên Tuế như một vị thần. Các vị chê cười rồi. Hay. Vậy thì, xin mời các vị. Không cần đâu, cuộc thi này
Chúng ta, Bắc Lương, thừa nhận thất bại. Công chúa. Cái này là cái gì? Đây là loại vũ khí có thể khiến kẻ thù thiệt mạng ở cách xa hàng ngàn dặm. Thần kỳ vậy sao? Sao ta chưa từng thấy nó? Tang đi. Bệ hạ, Bắc Lương chúng ta đầu hàng. Xin cam bái hạ phong. Cô công chúa này lúc đầu có vẻ hung hãn. Không ngờ, cô ta lại là người giữ lời hứa. Tốt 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 tốt. Bệ hạ, bệ hạ. Thái y, phụ hoàng ta thế nào rồi? Bệ hạ đã yếu rồi. Gần đây, có thể là do buồn vui lẫn lộn nên bị tổn hại nguyên khí. Nhanh, truyền Ngụy Liễu đến gặp chấm. Ngụy Liễu không được phép gặp hoàng thượng. Ngụy công công, bệ hạ đang đợi ngài ở bên trong. Ta biết rồi. Ta muốn xem các người có thể nghĩ ra những thủ đoạn gì. Quý phi nương nương. Cầu nô tài, dám quấy rối bổn cung nghỉ ngơi. Vạn quý phi, xem ra cô sắp trở thành một cây đao cho hoàng hậu. Ngươi nói gì? Nếu còn nói vớ vẩn, cẩn thận bổn cung dùng gậy đánh ngươi. Có lẽ ta đã phạm sai lầm. Xin lỗi, Vạn quý phi. Ngươi nghĩ ngươi có thể thoát khỏi điều này? Qua đây phục vụ bổn cung. Ta xin lỗi, quý phi nương nương. Ta không biết làm thế nào để phục vụ ngươi. Qua đây, vỗ nhẹ vào lưng bổn cung, xoa bóp để bổn cung thấy thoải mái. Lúc đó, bổn cung có thể cho người đi. Được, vậy ta sẽ chăm sóc quý phi chu đáo. Buông ta ra, tên thái giám đáng chết này. Ngươi, buông ta ra. Ngươi là thái giám, sao có thể? Đúng vậy, quý phi nương nương, phải có cái đó mới làm cho quý phi thấy thoải mái được chứ. Ây da, Quý phi娘娘. Khóc lóc cái gì? Đêm qua không tuyệt vời sao? Ngụy Liễu, ngươi là thái giám già. Ta phải nói với hoàng thượng, để ngươi bị thiên đao vạn trảm. Đừng quên, ta là thái giám đáng tin cậy nhất của bệ hạ. Và cô chỉ là một trong 3.000 thê thiếp. Cô đề cập chuyện này. Bệ hạ sẽ tin cô hay là tin ta? Hoặc ta sẽ giải quyết cô ngay bây giờ. Để tránh những rắc rối về sau. Quý phi nương nương, người có sao không? Không. Không, không sao. Quý vị đang xem trên Quả kênh nhiên, YouTube có người nghe lén ở Kịch ngoài. Ngắn Review. Ta đoán là hắn sẽ báo với hoàng Chúc hậu. quý vị có những phút giây thư giãn. Sao người biết đó là người của hoàng hậu? Ngoại trừ hoàng hậu, ai có thể cố tình đối xử với ta như vậy? Đúng vậy, hoàng hậu đã yêu cầu ta răng một cái bẫy để khiến ngươi mắc sai lầm. Muốn thoát khỏi ngươi, Lý Công Công ở ngoài cửa. Đó là tai mắt của hoàng hậu. Nói hắn là tai mắt của hoàng hậu. Vì đã là tai mắt, tất nhiên phải để hắn tận mắt nhìn. Phải gây ồn ào chút để hắn xông vào. Ý ngươi là gì? Quý phi nương nương, người có sao không? Lý Công Công, ai cho người vào? Khởi bẩm nương nương. Nô tài vừa nghe thấy tiếng la hét của người. Sợ có kẻ khủng bố gây nguy hiểm cho người. Khủng bố? Trong phòng này chỉ có ta và quý phi nương nương. Ý ngươi là Giá Gia là kẻ khủng bố đó. Người biết thì tốt. Ngụy Liễu, tốt nhất người nên nói sự thật. Vừa rồi, ngươi đã làm gì quý phi nương nương? Nói. Giờ ta sẽ nói cho người.
nói này. Ngươi dám đánh ta, ta được hoàng thượng tin tưởng sâu sắc. Đánh ngươi thì sao? Lẽ nào ngươi sẽ đi phàn nàn với chủ nhân của ngươi là hoàng hậu? Ta với hoàng hậu không có liên quan. Hoàng hậu chỉ muốn tìm lỗi của ta, nhân cơ hội để thủ tiêu ta. Thực ra, muốn tìm lỗi của ta đâu cần phức tạp. Chẳng hạn như ta rất thích mỹ nữ. Vừa rồi ta mới dí quý phi đó. Liễu, ngươi điên rồi, Ngụy Liễu. Ngụy Liễu, ngươi là thái giám, sao dám phủ phiếm quý phi? Đây là tử tội, phải xử lăng trì. Ta sẽ quay lại khơi bẩm với hoàng hậu. Ngươi yên tâm, hoàng hậu nương nương không có cơ hội được biết đâu. Ngụy Liễu, ngươi định làm gì? Làm gì sao? Quý phi nương nương không sợ Lý công công sẽ nói ra sự thật sao? Ta sẽ giúp người giải quyết vấn đề này. Hắn chết rồi, chúng ta sẽ được an toàn. Hoàng hậu nương nương sẽ không bao giờ tha cho người. Thế thì đợi chết đi, về báo mộng cho hoàng hậu để trả thù giúp ngươi. Ngụy công công đâu? Có chuyện gì vậy? Bệ hạ đang bệnh nặng, cho gọi ngài. Biết rồi. Quý phi nương nương là người thông minh. Ta sẽ để phần còn lại cho người. Ta nghĩ người sẽ xử lý tốt. Chỉ huy lục y vệ tiểu hổ tham kiến Ngụy công công. Hoàng đế Lưu Trí rất tin tưởng ta, chuyện ta rối loạn hậu cung chắc chắn không có chuyện gì. Dừng lại. Bệ hạ sức khỏe không tốt, những người không liên quan không được phép vào. Ngươi là ai? Ngụy công công. Đây là em họ của hoàng hậu nương nương, Lục thái y. Lữ thái y chịu trách nhiệm chữa trị cho bệ hạ. Ngụy công công không phải là người không liên quan. Chính bệ hạ đã triệu Ngụy công công đến bái kiến. Bệ hạ bị bệnh nên hồ đồ, truyền lệnh hỗn loạn. Loại hoạn quan này bán nam bán nữ, đầy mùi hôi thối. Nếu để đến gần bệ hạ, sợ là sẽ gây ảnh hưởng đến long thể. Người có gánh nổi không? Lục đại nhân, Ngụy công công phụ trách đồng xưởng, là người bệ hạ tin tưởng, xin đại nhân hãy thông cảm, đừng làm loạn. Phụ trách đông xưởng thì sao? Thân cận của bệ hạ thì sao? Bản quan được lệnh phải chăm sóc sức khỏe của bệ hạ. Chỉ cần ta còn ở đại điện này, một hoạn quan như ngươi, đừng nghĩ đến việc được gặp bệ hạ. Hoàng hậu đã ra chỉ thị rồi, lần này ta không thể để ngươi gặp bệ hạ. Quý vị đang xem trên kênh YouTube Ngươi, Kịch ngắn review. buông ra, thả ta ra. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Ngươi là cái thá gì? Thả ta ra. Hoàng thượng triệu tập ta, sao ngươi dám ngăn cản ta? Ngươi có biết đây là tội lừa dối vua? Bây giờ ta có thể giết ngươi vì hoàng thượng. Bây giờ ta có thể giết ngươi vì hoàng thượng. Đừng lo. Gặp hoàng thượng xong, ta sẽ chăm sóc người chu đáo. Cút ra. Đồ cầu thái giám. Hoàng thượng chết, hoàng hậu hoàn thành đại nghiệp, ta sẽ khiến ngươi trả giá gấp trăm lần. Bệ hạ. Tiểu Ngụy tử, ngươi đến rồi. Bệ hạ, trẫm sắp chết. Nhưng bây giờ, các quan chức quyền lực bên ngoài kiểm soát triều chính, bên trong có hoàng hậu đang cố gắng giành lấy quyền lực. Nếu trẫm chết như thế này, triều đình chắc chắn sẽ hỗn loạn. Bệ hạ hãy yên tâm. Người quan tâm đến mọi người, nô tài và những người khác sẽ làm việc hết sức không mệt mỏi. Mặc dù trong triều đình có một số người kiêu ngạo,
sẽ không có bão lớn. Chờ người bình phục, chắc chắn có thể quét hết đám quan tham và những kẻ phản bội. Đúng là phải như vậy. Tiểu Ngụy Tử, chấm quả nhiên không nhìn nhầm người, ngươi. Tiểu Hổ, có nô tài chuyên chỉ. Phụng Thiên Thừa Vận, Hoàng đế Chiêu Viết, Đô đốc Đông Xưởng, Ngụy Liễu, trung thành báo quốc. Được phong Cửu Thiên Tuế, phụ trách Ngọc Ấn. Hỗ trợ triều chính, tương đương Nhiếp Chính Vương. Tạ Hoàng thượng. Có vẻ bệ hạ thực sự tin tưởng ta, thực sự đã bỏ qua sự nguy hiểm của hoạn quan can thiệp triều chính. Có điều, kiếp trước ta đã làm việc chăm chỉ, vất vả như trâu bò. Giờ, ta có thể dưới 1 người, trên vạn người. Tất nhiên, ta không thể bỏ lỡ cơ hội này. Bệ hạ hãy yên tâm, Ngụy Liễu chắc chắn sẽ chăm sóc tốt Giang Sơn này cho người. Tiểu Hổ, có nô tài dẫn 10 vạn thị vệ đến trợ giúp Ngụy Liễu bảo vệ Giang Sơn. Thần tuân chỉ. Toàn bộ triều đình thấy Cửu Thiên Tuế như thấy trẫm. Chỉ huy lục y vệ, Tiểu Hổ, Khấu Kiến. Cửu Thiên Tuế. Không thể nào. Bệ hạ chắc hẳn bị bệnh nên hồ đồ, sao có thể phong ngươi là Cửu Thiên Tuế? Ngươi chỉ đang phá rối triều đình, làm rung chuyển nền tảng của đất nước. Giá Gia vừa nói rồi. Sau khi gặp hoàng thượng, ta sẽ tới tính sổ với ngươi. Ngươi định làm gì? Đừng qua đây. Phế vật như ngươi. Nếu ta giết ngươi, chỉ làm bẩn tay Giá Gia. Order xuống. Lục Trung Khánh kháng chỉ bất tuân. Làm nhục Cửu Thiên Tuế. Kéo ra ngọ môn. Chém đầu. Tại quảng trường. Tuân mệnh, các ngươi làm gì? Buông ra, cẩu đô tài, ta là mệnh quan triều đình. 6 đời làm quan, ngươi không có thánh chỉ, không có quyền đối phó ta. Ngươi muốn thánh chỉ phải không? Ta sẽ cho ngươi thánh chỉ. Nào, ta sẽ viết cho ngươi một thánh chỉ. Ngươi muốn thánh chỉ mà, thánh chỉ đây. Sao ngươi dám giả mạo thánh chỉ, tàn sát trung lương? Ngươi là cái thá gì? Lời của Giá Gia chính là thánh chỉ. Nếu Giá Gia muốn người chết, ngươi sẽ không thể sống được. Ta là họ hàng của đương kim hoàng hậu. Không thể giết ta, nếu người giết ta, Kịch ngắn review. hoàng hậu sẽ không bao giờ tha cho ngươi. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Nói lắm vậy làm gì? Giết đi. Ngươi dám, cẩu đô tài. Thái y Lục Trung Khánh, kháng chỉ, bất tôn. Giá Gia xử tử công khai. Các ngươi có ý kiến gì không? Ta không có ý kiến. Cửu Thiên Tuế anh minh. Con ngựa này không tồi. Quay về yêu cầu bộ công, làm cho ta một con ngựa giống hệt nó. Cửu Thiên Tuế, đây là con nai, không phải ngựa. Là ngựa. Tiểu Hổ, Giá Gia. Nghe nói, lục y vệ luôn có một cuốn sổ mang theo bên mình. Ghi lại những tội ác bí mật của quan chức. Đưa ta xem. Cuốn sách này ghi lại sự riêng tư của các quan chức nhị phẩm trở lên và người thân của hoàng thượng.
Mời Cửu Thiên Tuế xem. Ngay cả hoàng hậu cũng ở đây. Thực sự làm cho Giá Gia mở rộng tầm mắt. Ngụy công công, hoàng hậu nương nương mời ngươi. Thiên Tuế, bệ hạ vừa lâm bệnh nặng. Hoàng hậu nóng lòng muốn triệu tập ngài, sợ rằng đó chỉ là để tiêu diệt những người bất đồng chính kiến. Không sao, bây giờ ta đang cầm ngọc ấn trong tay. Được phong Cửu Thiên Tuế, tình cờ là Giá Gia cũng muốn gặp hoàng hậu. Thay y phục. Vạn quý phi, cô nói Lý công công do ta sai đến, trượt chân rơi xuống nước tử vong. Bẩm nương nương, đúng vậy. Cô nghĩ bổn cung là kẻ ngốc sao? Theo bổn cung thấy, Lý công công bị Ngụy Liễu giết chết. Hoàng hậu nương nương, Lý công công chết như thế nào không quan trọng là hoàng hậu muốn Ngụy Liễu bị buộc tội giết người. Cô là người thông minh, nên biết làm gì. Bổn cung đã cho người gọi Ngụy Liễu đến. Khi đó người sẽ buộc tội Ngụy Liễu sàm sỡ người. Vị Lý công công phát hiện, nên hắn ra tay giết người diệt khẩu. Có hiểu không? Đã hiểu. Ngụy công công dừng lại, ai dám ngăn Ngụy công công? Ngụy Liễu, người thật to gan, dám đột nhập vào phòng ngủ của bổn cung mà không báo trước. Đây là tử tội. Vậy sao? Vậy thì các quy tắc của hậu cung nên được thay đổi. Ngươi, tên tiểu Ngụy này luôn hèn nhát. Sao hôm nay hắn kiêu ngạo thế? Nương nương, chúng ta hãy vào chuyện chính. Ngụy Liễu, Vạn quý phi kiện ngươi vì tội làm nhục cô ấy. Giết thái giám. Bằng chứng rõ ràng. Ngươi còn gì để nói nữa đây? Quý phi nương nương, có thật là vậy không? Ta không có gì để nói sao? Hôm nay, bổn cung sẽ tuyên án tử hình cho ngươi trước mặt mọi người. Ê? Hoàng hậu nương nương, người nói sai rồi. Như mọi người biết, Giá Gia là thái giám. Thái giám, sao có thể rối loạn hậu cung? Ai biết được. Có lẽ thái giám ngươi có trái tim biến thái. Muốn thỏa mãn niềm kiêu hãnh lố bịch của ngươi bằng cách làm nhục các quý phi. Vậy, nô tài cũng có thể nghĩ như vậy. Hoàng hậu nương nương, người cũng là phi tần trong cung, và là chủ nhân của hậu cung. Thế thì, ta cũng làm nhục nương nương à? Hỗn xược. Ngụy Liễu, người thật to gan, sao người dám trêu chọc hoàng hậu? Hoàng hậu, loại người này không cần nói nhiều, cứ kéo ra ngoài, chảm đi. Ngươi dám giết ta? Ngươi dám đánh ta, đánh người đó. Ta đang nói chuyện với hoàng hậu. Khi nào đến lượt cậu nô tài ngươi xen vào? Đủ rồi. Người đâu? Ai khinh thường Cửu Thiên Tuế? Ngươi đã là Cửu Thiên Tuế. Ngụy Liễu, ngươi thật to gan, sao ngươi dám gọi mình là Cửu Thiên Tuế? Ta phải báo cáo với hoàng thượng, để giết tất cả các ngươi. Hãy nhìn xem, đây là gì? Ngọc ấn, ngươi dám đánh cắp ngọc ấn? Bệ hạ truyền khẩu dụ. Ta được phong là Cửu Thiên Tuế, hỗ trợ công việc triều chính, Giá Gia cần gì phải ăn trộm ngọc ấn này? Đây là thứ mà bệ hạ đã ban cho Giá Gia. Chắc hẳn ngươi đã lừa dối bệ hạ, nhanh chóng trao ngọc ấn. Quý vị đang xem trên Đủ kênh rồi. YouTube Kịch ngắn review. Hoàng hậu hãy bình tĩnh. Giá Chúc Gia quý cũng vị đã có dạy những cho cậu phút nô giây tài thư này giãn. một bài học. Bệ hạ truyền khẩu dụ, hắn dám nghi ngờ bệ hạ, tội khó thoát. Thế thì ngươi cũng đừng đánh, nương nương nói sai rồi. Giá Gia được bệ hạ phong làm Cửu Thiên Tuế, có quyền hành động như vậy, có thể tiền trảm, hậu tấu. Đừng nói là đánh tên tiểu thái giám này. Cho dù ta có giết hắn, cũng không ai làm gì được ta. Dù ngươi có Cửu Thiên Tuế, vậy thì sao? Ngươi làm nhục phi tần, đây là tử tội. Ngươi cứ nói Giá Gia đang rối loạn hậu cung, nhưng hậu cung ở đây chỉ có ngươi và Vạn quý phi thôi. Chẳng lẽ ngươi cũng kiện Giá Gia vì tội phỉ báng người sao? Miệng lưỡi sắc bén lắm. Đây chỉ là dựa trên lời nói của nương nương. Hơn nữa, Quý phi nương nương kiện Giá Gia, có phải không Vạn Có quý phải phi? không Vạn quý phi? Bây giờ Ngụy Liễu đã là Cửu Thiên Tuế, ngang ngửa với hoàng hậu nương nương. Đây là cơ hội chỉ có một lần trong đời. Bẩm nương nương, Ngụy Thiên Tuế không hề sàm sỡ ta, đều là hiểu lầm. Vạn quý phi,
cô phải suy nghĩ mọi chuyện cẩn thận. Nói nhầm một câu, sẽ phải trả giá đắt đó. Quý phi nương nương đã nói như vậy. Xin hoàng hậu nương nương, đừng làm cô ấy khó xử. Sao nào, người dám đe dọa bổn cung? Không dám. Giá gia chỉ hành động thay mặt hoàng thượng. Có gì mạo phạm đến hoàng hậu? Xin hãy thứ tội. Giỏi lắm. Ngụy Liễu, ngươi đợi bổn cung đó. Ngươi đừng để rơi vào tay bổn cung. Nếu không, bổn cung sẽ thiên đao vạn trảm ngươi. Nương nương cứ đùa. Giá gia chỉ là hoạn quan. Đâu có cơ hội với nương nương. Nhưng mà nương nương, ngươi lại có rất nhiều tay chân trong đám đại thần. Cút, mau cút khỏi đây. Cút luôn. Hoàng hậu nương nương, thần thiếp cũng xin cáo lui. Hoàng hậu nương nương, đừng giận. Phế vật. Nương nương yên tâm, có nhiều cách để trừng phạt Ngụy Liễu. Nói nhanh, để đối phó với Ngụy Liễu, chúng ta có thể bắt đầu từ phần cốt lõi. Ngụy Liễu, ngươi điên rồi, sao ngươi dám sờ mó bổn cung? Ngươi, quý phi không phải là muốn tố cáo ta sờ mó đó chứ? Vậy thì ta phải hành động để quý phi tố cáo, để quý phi nương nương trải nghiệm được cảm giác làm phụ nữ một lần nữa. Ngụy Liễu, ngươi to tiếng, mọi người nghe thấy đó. Giờ, chúng ta đã là người ngồi chung một chiếc thuyền. Giờ Ngụy Liễu quyền lực áp đảo. Nếu ta tạm thời vâng lời hắn, không phải là không thể. Lúc đó, mọi chuyện sẽ dễ dàng giải quyết. Vậy thì, ngươi nên dịu dàng với ta chứ. Tham kiến Cửu Thiên Tuế. Không cần đa lễ, Tiêu Hổ. Người đã phụ trách Lục Y vệ trong nhiều năm, nói cho Giá gia biết tình hình trong triều đình như thế nào. Cửu Thiên Tuế, thật sự có điều khó nói. Bảo nói thì nói đi. Đại hạ đã yếu đuối từ lâu, mặc dù bệ hạ có tham vọng lớn lao, nhưng đang bị bệnh trọng. Thật khó để cứu vớt Giang Sơn này. Bệ hạ, vì long thể bất an, sao không phong thái tử lên ngôi, để thái tử xử lý quốc sự? Bệ hạ cũng nghĩ đến việc để thái tử lên ngôi, nhưng thái tử nhu nhược, chưa thể gánh trách nhiệm. Một khi bệ hạ qua đời, chỉ sợ khó trấn áp được quần hùng, những người ủng hộ nhị hoàng tử. Nhị hoàng tử không phải ở ngoài hải quan sao, vẫn vươn vòi với hoàng cung sao? Đại nhân có điều không biết, kể từ khi bệ hạ lâm bệnh, cung điện này đã chia thành các phe phái. Giữa hai hoàng tử có nhiều phe phái, họ đều có binh mã. Những người này trên giấy tờ thì làm việc cho triều đình, nhưng thực tế chúng chỉ nghe lời nhị hoàng tử. Đúng là thời đại nào cũng vậy, luôn có cuộc chiến cung đình. Gì cơ? Mấy sự. Người nói tiếp. Còn Lục gia thì sao? Đây chính xác là sự khôn ngoan của bệ hạ. Ồ, Nói cho ta. Ngày nay quyền lực của triều đình rất phức tạp. Chắc nếu bệ hạ không tranh chấp giữa các phe, chắc chắn sẽ dẫn đến tranh chấp khốc liệt. Bệ hạ phong Lục quý phi làm hoàng hậu, một là chiếm được trái tim của Lục thừa tướng, thứ hai là để hắn cạnh tranh với nhị hoàng tử, có những phút giây thư giãn, đưa mọi thứ vào thế bế tắc. Điều này sẽ tạo cơ hội cho thái tử kế vị ngai vàng. Ta hiểu rồi. Lục gia này cũng không phải là dễ đối phó đâu. Bệ hạ tự nhiên biết. Nhưng không phải là còn có Thiên Tuế sao? Giá gia có thể được bệ hạ sủng ái, chắc chắn sẽ đáp ứng được sự mong đợi của bệ hạ. Tiêu Hổ, có giúp Giá gia để mắt tới giữa Lục gia và nhị hoàng tử, xem có chuyện gì xảy ra. Báo với Giá gia ngay lập tức. Vâng. Thái tử và công chúa Bắc Lương có tiến triển gì không? Có vẻ như mọi chuyện không được suôn sẻ. Tham kiến Thiên Tuế, thái tử đâu? Khởi bẩm Thiên Tuế, thái tử đã hồi cung, thái tử hồi cung. Có vẻ như tiểu tử này không chỉ là một kẻ ngốc, còn là trai ngoan, lại không biết tán gái. Nhanh đưa ta đến gặp thái tử. Vâng.
Làm gì vậy? Trả lại cho ta. Nào, lại đây, đuổi theo đi. Điện hạ, các người quá phận rồi đó. Dám bắt nạt điện hạ. Đừng giả vờ là người tốt nữa, bây giờ ai không biết thái tử điện hạ là người quá bình thường. Thật khó để tương lai lên làm hoàng thượng. Đúng vậy, ta không quan tâm người nói gì. Nhanh trả lại đồ cho điện hạ, hoặc ta sẽ nói với hoàng thượng. Sao người dám khiếu nại ta, đánh hắn. Đáng chết. Đến thái tử điện hạ cũng dám bắt nạt. Ta nghĩ người chán sống rồi. Kéo ra ngoài, chảm. Người không thể giết chúng ta là người của hoàng hậu. Đúng, chúng ta là người của hoàng hậu, người không thể giết ta. Cửu Thiên Tuế, hay là quên đi, ta không sao. Người thấy đấy, thái tử đã lên tiếng rồi, bỏ qua đi. Ngươi là người của hoàng hậu thì sao? Giá Gia là người của bệ hạ. Giết người cũng như giết một con chó. Kéo chúng ra ngoài, chảm đi. Rõ. Hoàng hậu sẽ trả thù cho ta. Đợi đến khi người sống để nhìn thấy điều đó. Ngụy Thiên Tuế, người không nên giết bọn chúng. Lỡ như hoàng hậu đổ lỗi cho ta thì sao? Chúng ta nên làm gì? Sao? Nếu hoàng hậu nương nương đổ lỗi, chỉ cần báo cho Giá Gia biết. Nô tài tham kiến Cửu Thiên Tuế. Ngươi tên là gì? Vương Chấn, là thái giám riêng của điện hạ. Ngươi đã làm rất tốt. Thiên Tuế quá khen, đó là việc nô tài nên làm. Giá Gia đánh giá cao ngươi. Bắt đầu từ hôm nay, ngươi là con đỡ đầu của ta. Ngài nói gì? Sao vậy? Ngươi không muốn? Nguyện ý. Vương Chấn quỳ lại nghĩa phụ. Từ giờ trở đi, ngươi sẽ giúp đỡ nghĩa phụ chăm sóc tất cả các thái giám trong cung. Ngươi bị kẻ nào bắt nạt trong cung, cứ nói ta là nghĩa phụ sẽ làm chủ cho ngươi. Vâng, còn đứng đấy làm gì? Mau đi gặp thái y. Cảm ơn nghĩa phụ. Điện hạ sẽ không trách ta vì đã nhận một người thân cận của ngài làm con đỡ đầu chứ? Ngụy Thiên Tuế cứ đùa. Ngươi thu nhận hắn làm con đỡ đầu, đó là phước lành của hắn. Thiên Tuế, thế nào rồi? Dọn dẹp hết rồi. Làm tốt lắm. Bệ hạ đã ra lệnh cho thần sắp xếp cuộc hôn nhân giữa ngài và công chúa lần này. Không biết ý điện hạ thế nào? Mọi thứ đều phụ thuộc vào Thiên Tuế. Lưu Yến này đúng là một kẻ yếu đuối. Ta nói gì thì là thế đó, chẳng có chính kiến gì cả. Vậy được, xin mời thái tử điện hạ cùng ta đi gặp công chúa Bắc Lương. Công chúa, người thật sự muốn cưới thái tử đó sao? Nếu không ta có thể làm gì? Tất cả đều là lỗi của ba tên phế vật tự nhận mình là thiên tài, làm nhục Bắc Lương chúng ta. Đáng lẽ phải trách tên cậu thái giám Ngụy Liễu vì đã hủy hoại việc tốt của bổn công chúa. Công chúa, đây đều là những thứ được mang từ kinh thành về. Sao lại vứt nó đi? Vứt thì vứt chứ sao? Không biết ai đã làm công chúa điện hạ tức giận thế này. Người đó, người không biết là ai sao? Công chúa điện hạ. Tại hạ chỉ làm việc cho thái tử điện hạ thôi. Hy vọng công chúa hải hán. Thái tử ở đâu? Công chúa Mộng Lương, Ngụy Liễu, ngươi là chủ nhân hay hắn là chủ nhân? Sao một chủ nhân và một thái giám có thể đứng cùng nhau? Công chúa điện hạ muốn nói, Giá Gia sẽ quỳ lạy cô. Tự nhiên, Quý vị đang xem không trên được, kênh YouTube Ngụy Thiên Tuế là Kịch được phụ Ngắn hoàng phong Review. tặng. Có những lời vàng ngọc trong Chúc cơ quý thể, vị địa có vị những của phút hắn giây thư chỉ giãn. thấp hơn phụ hoàng bản vương, sao dám yêu cầu hắn quỳ chứ? Đúng là gỗ mục nát không thể chạm khắc được. Ấy, Công chúa, nói sai rồi. Thái tử điện hạ của ta thân thể như vàng, sao có thể gọi là gỗ mục được? Văn phong của Ngụy Thiên Tuế không tồi, nhưng là Lưu Yến này không được cân xứng. Công chúa Bắc Lương vội vã rời đi. Thật đáng tiếc khi cá không thể rời khỏi nước. Người dám gọi bổn công chúa là cá? Không dám. Đây chỉ là một phép ẩn dụ thôi, chỉ là một kẻ hèn nhát. Công chúa. Thiên Tuế, phụ hoàng bảo ta cưới cô ấy. Giờ công chúa đang tức giận, ta nên làm gì đây? Không sao đâu, điện hạ đừng lo. Người ngang ngược và cố chấp như vậy, cần rèn luyện mài dỗ tinh thần. Vẫn là Thiên Tuế hiểu biết. Hiểu biết cái bíp, chỉ là kinh nghiệm thôi, phụ nữ là khó nắm bắt nhất. Công chúa, đợi nô tỳ với, công chúa. Công chúa, người định đi đâu? Công việc mà bệ hạ giao phó vẫn chưa hoàn thành.
Bổn công chúa không trốn hôn nhân, ta chỉ muốn ra ngoài thư giãn. Nội cung này, canh phòng nghiêm ngặt quá. Sao có thể ra ngoài? Ta không quan tâm, bổn công chúa chỉ muốn ra ngoài. Điện hạ muốn ra ngoài. Tiểu nhân có cách. Ngươi là ai? Nô tài, chính là thái giám trong cung này, Tiểu Hà Tử. Tiểu Hà Tử, ta hỏi ngươi. Vừa rồi ngươi nói, bổn công chúa có thể ra ngoài. Là thật hay giả? Tất nhiên đó là thật. Tốt. Chỉ cần ngươi có thể thả bổn công chúa ra ngoài, bổn công chúa sẽ trọng thưởng. Vậy, mời công chúa hãy đi thay quần áo trước rồi đi. Đi. Đứng lại. Đi đâu vậy? Đại nhân, hai cung nữ này ra ngoài thăm họ hàng. Chỉ một lần một năm. Ngài cũng nên thông cảm cho qua. Được rồi, đi sớm về sớm. Được ạ. Đi thôi. Không tìm thấy sao? Không thấy. Kết hôn sắp đến gần, không được để sai sót. Tiểu Hổ, có thuộc hạ, huy động tất cả người của ngươi. Tìm kiếm toàn bộ hoàng cung cho ta. Rõ. Này, Tiểu Hà Tử, không phải ngươi nói đưa bổn cung đi mua sắm sao? Sao đi lâu vậy rồi mà chưa tới? Đúng vậy, chân ta sắp tê dại rồi. Ây dồi! Ta bị đau bao tử. Này, Tiểu Hà Tử. Công chúa, ta sợ quá. Sợ cái gì? Có bổn công chúa ở đây rồi. Ngươi la hét cái gì? Có bóng chạy qua. Lẽ nào có ma, công chúa? Đừng nói vớ vẩn. Trên đời này không có ma. Công chúa! Tiểu Hà Tử, làm tốt lắm. Phần của ngươi. Cảm ơn Thái Công Công. Đại nhân, thế nào, tìm thấy chưa? Chúng ta đã tìm kiếm toàn bộ. Không thấy tung tích công chúa đâu. Và cái gì? Và tin tức về sự mất tích của công chúa đã đến tai Bắc Lương. Đoàn sứ giả của họ đang ồn ào muốn xin bệ hạ giải thích. Ngụy Thiên Tuế, đi đâu mà vội thế? Ngươi đang đi đâu vậy? Giá Gia không nghe tin công chúa đã biến mất sao? Còn không cử người đi tìm. Dựa vào đám chó mèo các ngươi, có thể tìm thấy sao? Ngụy Liễu, chúng ta đều làm việc cho bệ hạ. Ta khuyên ngươi nên giữ miệng sạch sẽ. Làm việc cho bệ hạ. Thật vậy sao? Chúng ta đi. Ta nói, tại sao ta cảm thấy hơi khó chịu? Đại nhân, có chuyện gì? Không sao đâu, chúng ta đi. Cho chúng ta vào, ta muốn gặp bệ hạ. Bệ hạ có chỉ, ngoại trừ Ngụy Thiên Tuế không ai được phép vào. Nếu có chuyện với công chúa, bệ hạ chúng ta sẽ tức giận. Nếu người không cho chúng ta vào, đừng trách chúng ta thổ lỗ. Ta muốn xem, người có thể thô lỗ như thế nào. Ngụy Thiên Tuế, công chúa của chúng ta đã biến mất từ chỗ của người. Quý vị đang Ngươi phải cho xem chúng trên ta kênh lời giải YouTube thích. Kịch ngắn review. Giải thích phải không? Chúc quý vị có những phút Ta giây sẽ thư cho giãn. ngươi lời giải thích ngay bây giờ. Ngụy Liễu, ngươi muốn xảy ra chiến tranh sao? Thả đại nhân ta ra, im miệng. Công chúa mất tích. Giá Gia biết người đang lo lắng, nhưng đây không phải là lý do để người hỗn xược. Đây là đại hạ, không phải Bắc Lương. Ngụy Thiên Tuế, chúng ta thiếu kiên nhẫn. Suy cho cùng, người cũng là những nhân vật quan trọng ở Bắc Lương, sao gặp chút chuyện nhỏ nhặt đã hoảng sợ rồi. Công chúa rốt cuộc vẫn là một đứa trẻ, tự nhiên sẽ ham chơi. Ngụy đại nhân, là do chúng ta không suy nghĩ kỹ. Đừng lo, người mất tích ở đại hạ ta. Đại hạ ta sẽ cố gắng hết sức để tìm. Đảm bảo công chúa sẽ không bị tổn hại chút nào. Vậy thì cảm ơn Thiên Tuế, không thành vấn đề, người có thể quay về trước. Đáng chết. Bệ hạ. Các ngươi ở lại đây, ta sẽ vào xem. Bệ hạ.
Bệ hạ, người không sao chứ? Ngụy Ái Khanh, bây giờ đại hạ đang gặp khủng hoảng. Nếu có chuyện gì xảy ra với công chúa Bắc Lương, chắc chắn sẽ có chiến tranh. Chấm rất lo lắng. Bệ hạ không cần phải lo lắng. Trong đầu đô tài đã có ý tưởng. Chắc chắn sẽ mang công chúa Bắc Lương trở về. Nói cho chấm. Bệ hạ, công chúa Bắc Lương biến mất một thời gian, chắc chắn liên quan đến hoàng hậu. Sao người nói vậy? Nô tài chỉ đoán thôi. Bệ hạ, người đã trao quyền lực to lớn như vậy cho nô tài, đủ để đe dọa hoàng hậu. Hoàng hậu muốn nô tài chết. Một khi nô tài chết, toàn bộ triều đình nằm trong tay hoàng hậu. Đến lúc đó, hoàng hậu có thể làm bất cứ điều gì mình muốn. Vậy, kế hoạch của ngươi là gì? Nô tài muốn nắm quyền quản lý Tây Sưởng. Bằng cách này, có thể chặt đứt một trong hai cánh tay của hoàng hậu. Chấm. Chuẩn tấu. Tạ ơn bệ hạ. Tiếp tục đi. Ngươi phải tìm công chúa Bắc Lương cho chấm. Tiểu Hổ, có thuộc hạ. Ngươi đưa lục y vệ của chúng ta đến Tây Sưởng. Rõ. Đại nhân, chúng ta thật sự không cần tìm Mộng Nguyệt công chúa. Ngươi thực sự không biết hai người đang giả vờ không biết. Ngươi không nghe thấy Cao đô đốc nói gì sao? Thuộc hạ ngu muội. Lẽ nào đô đốc không muốn tìm người? Ngươi đúng là ngu lâu rốt dai, khó đào tạo. Ngươi không biết ai đã dẫn dắt cuộc hôn nhân này sao? Đó là Ngụy Liễu. Ngụy Liễu đó luôn mâu thuẫn với đô đốc của chúng ta. Một khi cuộc hôn nhân thất bại, Bắc Lương đổ lỗi cho hắn. Ngụy Liễu này có thể gánh tội nổi không? Hóa ra là vậy. Đô đốc thật cao minh. Vậy thì Ngụy Liễu đó làm gì còn cửa với Tây Sưởng chúng ta? Ngụy Thiên Tuế tới. Ngụy Liễu, ngươi có ý gì? Đây là Tây Sưởng, không phải Đông Sưởng của ngươi. Sao nào, lẽ nào Tây Sưởng không thuộc về bệ hạ? Đừng nói nhảm nữa. Bất kể Đông Sưởng hay Tây Sưởng đều đang làm việc cho bệ hạ. Vì chúng ta đang làm việc cho bệ hạ. Vậy bệ hạ lệnh cho chúng ta đi tìm công chúa Bắc Lương. Tây Sưởng các người lại đang uống trà ở đây. Là tại sao? Việc này không cần Thiên Tuế lo. Ngươi là người ngoài, không cần phải cho người biết chúng ta đang làm gì. Vậy sao? Vậy thì ta muốn dạy dỗ lại ngươi. Thế thì đừng trách ta không chịu nể mặt Thiên Tuế nhé. Nể mặt. Ngụy Liễu, ngươi, sao ngươi dám đánh ta? Ta không chỉ muốn đánh ngươi. Mọi người có mặt đều phải đánh. Tiểu Hổ, có thuộc hạ, tát mỗi người một cái vào mặt. Để họ thức tỉnh, vâng. Ngụy Liễu, ngươi đi quá xa rồi. Đại nhân, hãy chiến đấu với hắn. Dũng cảm đáng khen đó. Nghe nói Tây Sưởng của ngươi rất xào nấu mọi người. Giá Gia khá tò mò. Ngươi định làm gì? Ta không muốn làm gì cả. Kịch ngắn review. Kéo tất cả ra ngoài, cho vào xô, để nấu. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Đi. Đại nhân, cứu ta. Cuối cùng thì ngươi muốn gì? Giá Gia đến để nói với ngươi. Những người mà ngươi ở Tây Sưởng không giết được, Đông Sưởng ta giết được. Vụ án mà Tây Sưởng của ngươi không giải quyết được thì có Đông Sưởng. Tiền trảm hậu tấu. Hiến chương hoàng gia. Tiểu Hổ, bắt đầu từ bây giờ, bất kể là Tây Sưởng hay là gì, kiểm tra tất cả. Kiểm tra kỹ. Không được bỏ sót. Ta sẽ chờ tin ngươi. Rõ. Lục y vệ làm việc, đứng lên hết cho ta. Ngươi qua đây. Nói tên của ngươi đi. Ngươi. Tên là gì? Mau ra khỏi đây. Tất cả đi ra. Nhanh ra ngoài. Đi. Hỗn xược, ngươi muốn làm gì? Lục y vệ vâng lệnh làm việc. Mong hãy hợp tác vui vẻ. Đáng chết, đây là học viện, là nơi để các người lục soát sao? Sao các người dám đánh người? Thiên Tuế đại nhân có lệnh, kẻ nào chống đối, giết không tha, còn không mau cút.
Điều tra thế nào rồi? Vẫn chưa tìm thấy, nhưng đã có chút manh mối. Manh mối gì? Phát hiện ra một thái giám ở Tây Sưởng mất tích. Và trùng hợp với thời điểm công chúa Bắc Lương mất tích. Ai? Tiểu Hà Tử. Nương nương, không hay rồi. Ngụy Liễu gây ồn ào ở Tây Sưởng, cứ để hắn làm đi. Chẳng lẽ ngươi giấu người ở Tây Sưởng? Không phải vậy, nhưng họ đã phát hiện ra Tiểu Hà Tử. Có vẻ như giải pháp bây giờ là đã làm thì không dừng lại được. Ai? Khởi bẩm nương nương, là Giá Gia đây. Là Ngụy Thiên Tuế sao? Đợi một chút. Ngươi, bổn cung vẫn chưa mặc quần áo. Ai cho ngươi vào? Không có nơi nào trong cung điện rộng lớn này mà Giá Gia không thể đến. Ngươi, buông ta ra, buông ra, ta có chuyện muốn nói. Có chuyện gì chứ? Chuyện giữa chúng ta quan trọng hơn. Đừng gây rối, đó là về công chúa Bắc Lương. Nàng nói gì? Công chúa Bắc Lương sao? Vậy nói đi, ta đến tìm hoàng hậu để lấy tiền tiêu tháng sau. Kết quả ta nghe được một cuộc nói chuyện. Thì ra Bắc Lương công chúa bị Tiểu Hà Tử lừa. Họ sợ mọi chuyện bị lộ, vì thế giăng bẫy để lộ ngươi ra ngoài. Ngươi hãy cẩn thận. Nàng đang quan tâm đến ta. Có phải đã yêu ta rồi không? Ai quan tâm đến người chứ? Ngươi đã nói, chúng ta ngồi cùng một thuyền. Vinh quang cùng hưởng, tổn thất cùng chịu. Ta cũng chỉ quan tâm đến bản thân thôi. Lại đây nào. Xem ngươi thèm thuồng kìa. Vào kia, ta đáp ứng. Thiên Tuế, thuộc hạ đã tìm thấy tung tích công chúa. Vậy sao? Tìm được rồi. Người đâu? Ở đâu? Ở núi Thiên Hà. Nhưng vị trí cụ thể ở núi Thiên Hà vẫn cần phải được tìm kiếm cẩn thận. Tiểu Hổ, nhiệm vụ này rất quan trọng. Cử tất cả lục y vệ, theo ta tìm kiếm. Dù có phải đào 3 tấc đất, cũng phải tìm cho ra. Ra ngoài hết đi. Nhìn không tồi nha. Giá Gia cũng có chút bối rối. Đáng chết, đã nằm trong tay ta. Còn dám nháy mắt với ta. Cậu thái giám, ngươi định làm gì bổn công chúa? Cô sẽ biết trong giây lát thôi. Uống hết cho ta. Cậu thái giám, ngươi đã cho bổn cung uống cái gì? Chỉ là một chút thuốc kích thích. Sao ngươi dám cho bổn cung uống xuân dược? Khi bổn cung ra ngoài, nhất định chặt đầu ngươi. Quý vị đang Giết xem ta. trên kênh YouTube Giờ cô đang nằm Kịch trong tay ngắn ta, review. còn muốn giết ta, nằm mơ à? Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. À đúng, đúng là biểu hiện này. Chẳng phải phụ nữ đều coi thường hoạn quan chúng ta sao? Bây giờ ta sẽ cho cô thấy cảm giác bị dục vọng hành hạ là như thế nào. Chặn ở ngôi chùa này, không cho khách hành hương. Các người cũng không phải nhà sư, sao không cho chúng ta vào? Không vào là không vào. Không hiểu tiếng người sao? Có vẻ như các người ép Giá Gia phải đại khai sát giới. Giết hết chúng. Không được bỏ sót. Có khó chịu không? Đừng lo lắng, ta sẽ làm cho cô thoải mái. Tiểu Hà Tử, ngươi thật to gan. Ta đấu với ngươi. Ngươi,
Tây Sường, đô đốc sẽ không tha cho ngươi. Yên tâm, các ngươi sẽ sớm gặp nhau thôi. Công chúa Bắc Lương. 公主， Công chúa, bị sao vậy? Ôm ta đi, ngươi ôm ta đi. Công chúa, ấy, Xuân Dược sao, nên làm gì đây? Công chúa, dừng lại, tỉnh lại đi. Công chúa, tỉnh lại. Công chúa, hãy bình tĩnh. Lưu Yến, xin lỗi 对 nhé. 不住了。 Công chúa điện hạ, cô tỉnh rồi à? Ngươi không phải thái giám, công chúa điện hạ. Ta không có sự lựa chọn. Xin công chúa hãy giấu chuyện này. Ngươi làm nhục bổn công chúa, còn muốn bổn công chúa che giấu. Ngươi nghĩ bổn công chúa là kẻ ngốc sao, công chúa? Dù sao thì ta cũng cứu mạng cô. Nếu không phải là trường hợp khẩn cấp, ai sẵn sàng mạo hiểm chặt đầu để cứu cô? Vậy thì hãy nói cho ta biết, tại sao ngươi lại giả làm thái giám? Thực ra, ta là con trai của một cô gái ở Thanh Lâu. Để tìm cha ruột, ta bị lừa vào hoàng cung, làm thái giám. Cuối cùng, ta vô tình giết chết thái giám, chiếm lấy danh tính của hắn. Sống được đến hôm nay, ta cũng không dễ dàng gì. Ngươi đã tìm được cha ruột chưa? Không thấy. Biển người rộng lớn thế này, ta biết tìm ở đâu đây? Nếu ngươi để bổn công chúa biết, ngươi đang nói dối ta. Ta nhất định không tha cho ngươi. Công chúa, hãy để ta giúp. Bổn công chúa có thể tự mình làm được. Công chúa cẩn thận. Thiên Tuế, công chúa điện hạ. Tiểu Điệp đâu? Tại đây. Tiểu Điệp. Tiểu Điệp tỉnh dậy đi. Điện hạ, điện hạ. Tất cả chúng ta đều ổn. Ngụy Thiên Tuế đã cứu chúng ta. Cảm ơn Thiên Tuế đại nhân. Không có gì. Đó là trách nhiệm của Giá Gia. Vì mọi người đều ổn, hãy mau chóng quay về. Đi thôi công chúa. Công chúa, người ổn chứ? Ta không sao. Mọi thứ cần thu thập, đã thu thập hết chưa? Vâng, Cửu Thiên Tuế, làm tốt lắm. Lần này chúng ta quay lại và mang đến cho Hoàng hậu một bất ngờ lớn. Quý vị đang xem trên kênh YouTube Kịch ngắn review. Nương nương, có chuyện rồi, chuyện gì mà lo lắng vậy? Công chúa Bắc Lương đã được Ngụy Liễu cứu rồi. Cái gì? Tại sao ngươi không triển khai một lượng lớn nhân lực? Nô tài cũng không ngờ tới, ngươi đúng là phế vật. Nương nương cứu mạng. Bổn cung chưa chết. Cho dù Ngụy Liễu có năng lực cỡ nào, chẳng lẽ hắn dám giết ngươi trước mặt ta sao? Ngụy Liễu, ngươi thật to gan. Sao ngươi dám đột nhập vào phòng ngủ của bổn cung? Xin hoàng hậu hãy bình tĩnh lại. Nô tài, lần này đến đây để bắt kẻ phản bội. 大逆不道之人。 Ai? Chính là Cao Đô Đốc. Ngụy Thiên Tuế, đây là ý gì? Ta làm gì mà ngươi nói phản bội? Ngươi ra lệnh cho người bắt cóc công chúa từ Mộng Nguyệt của Bắc Lương, cố tình gây tranh chấp giữa hai nước, còn dám nói mình không phản bội. Vớ vẩn, công ta chưa bao giờ làm chuyện như vậy. Vậy để ta hỏi ngươi, Tiểu Hà Tử có phải là thuộc hạ của ngươi? Đúng. Giá Gia cử người lục soát toàn bộ cung điện, cuối cùng đã phát hiện ra công chúa Bắc Lương đã bị Tiểu Hà Tử bắt cóc. Tiểu Hà Tử này, hắn chỉ là một tiểu thái giám.
Ai đã cho hắn sức mạnh lớn như vậy để bắt cóc công chúa? Làm sao Giá Gia biết được? Hỏi ta, sao Thiên Tuế không tự mình hỏi Tiểu Hà Tử? Tiểu Hà Tử đã chết. Thế thì không có bằng chứng. Vì không có bằng chứng, vậy thì xin mời Thiên Tuế ở đâu đến thì về chỗ đó đi. Ngụy Liễu, cút ra ngoài cho bổn cung. Ngụy Liễu, người muốn làm gì? Ta là người của Thái hậu, người dám chạm vào ta, Thái hậu sẽ không tha cho người. Giỏi lắm, Cao Đô đốc. Chết đến nên rồi vẫn dám lôi người ra dọa. Ta đã cử người lục soát toàn bộ cung điện để tìm hiểu về công chúa Bắc Lương. Tây Sưởng các ngươi là người bỏ qua chỉ dụ, không đi tìm công chúa. Nói cho ta biết, người có cố ý muốn kích động tranh chấp giữa hai nước không? Để làm ngư ông đắc lợi từ đó. Lòng trung thành của Tây Sưởng với bệ hạ có thiên địa.com chứng giám, đừng nói nhảm trước mặt ta. Đây là danh sách lục y vệ được tìm thấy ở Tây Sương, ghi lại tất cả các hoạn quan ở Tây Sưởng. Tại sao ngươi muốn bảo vệ Tiểu Hà Tử? Giá Gia muốn một lời giải thích. Tây Sưởng nằm dưới sự kiểm soát của bổn đô đốc. Ngụy đô đốc, có phải ngươi quá phận rồi không? Bổn Thiên Tuế hành động thay mặt cho bệ hạ. Sao ngươi dám coi thường thánh thượng? Có vẻ như ngươi thậm chí còn không có bệ hạ trong mắt mình. Ngươi đâu, bắt tên thái giám, bất trung, bất hiếu này, đem ra ngoài, chảm đi. Để ta xem ai dám. Hoàng hậu nương nương, người đang cố gắng bảo vệ Cao đô đốc. Ngụy Liễu, Cao đô đốc là người được Thái hậu giao cho bổn cung. Người giết hắn chính là tát vào mặt Thái hậu. Trong mắt ngươi còn có Thái hậu không? Nương nương nói sai rồi. Nô tài chỉ vì Thái hậu nên mới giết tên cẩu nô tài này. Để nô tài này nói chuyện vô nghĩa trước mặt Thái hậu, hắn sẽ làm phá hủy quốc gia. Vậy nếu ta không cho phép, thế thì không phụ thuộc vào nương nương. Mang đi. Nương nương cứu ta, cứu ta. Ngụy Liễu, ngươi thật to gan. Sao ngươi dám giết người trước mặt bổn cung? Nô tài giết không phải con người, nó chỉ là một con chó hung ác, gây nguy hiểm cho sự an toàn của đại hạ. Ngươi nghĩ bổn cung không làm gì được ngươi sao? Nương nương muốn trị nô tài, điều đó đơn giản thôi. Nhưng có điều, bây giờ nô tài cảm thấy, với tình hình của nương nương, bây giờ không thể đảm nhận danh tính là mẫu hậu của hoàng tử nữa. Sao nào, ngươi muốn phế truất chức vị hoàng hậu của bổn cung? Nô tài chỉ cho rằng hoàng hậu quá dễ tin vào lời nói của những kẻ xấu. Và thái tử của chúng ta là nền tảng của đất nước. Một khi hoàng hậu mắc sai lầm, vậy khi đó chúng ta sẽ không thể bảo vệ đất nước. Thế nên, nô tài mới dám yêu cầu hoàng hậu từ bỏ quyền chăm sóc thái tử. Ngươi đừng mơ. Vậy thì, nô tài không còn cách nào khác là phải xin chiếu chỉ của hoàng thượng. Phùng Thiên Thừa Vận, hoàng đế chiếu viết. Từ nay trở đi, bãi bỏ quyền nuôi dưỡng thái tử của hoàng hậu, chuyển giao cho Vạn Quý phi. Khâm Thử. Ngụy Liễu, ngươi thật to gan, lại dám giả mạo thánh chỉ. Đây là tội lừa dối hoàng thượng nghiêm trọng. Thánh chỉ của triều đình dành cho người là do chính hoàng thượng ban hành, nô tài chỉ thay mặt lời của bệ hạ. Tiền trảm hậu tấu, hiến chương, hoàng gia. Ấy, Quý đúng vị rồi. đang xem trên kênh YouTube Nếu hoàng hậu không hài Kịch lòng, Nán Review. người có thể báo cáo với hoàng thượng. Chúc quý vị có những phút giây thư Cút. giãn. Ngụy Liễu giết người của Thái hậu. Thái hậu nhất định sẽ không tha cho hắn. Khởi bẩm Thái hậu, hoàng hậu yêu cầu được gặp, để cô ta vào. Thái hậu phải làm chủ cho nhi thần. Tại sao ngươi khóc? Thái hậu, Ngụy Liễu thật sự là bắt nạt người ta quá đáng mà. Người thân tín của người là Cao đô đốc, bị hắn giết rồi. Cái gì? Vì sao Ngụy Liễu lại có dũng khí như vậy, dám giết người của ai ra? Thái hậu, chắc Thái hậu không biết. Nhi thần đã cảnh cáo Ngụy Liễu nhiều lần rồi, nhưng hắn không hề coi trọng người chút nào. Hắn thậm chí còn giả truyền thánh chỉ để nhi thần từ bỏ quyền nuôi dưỡng thái tử. Thật là vô lý.
Hắn thực sự nghĩ rằng Ai Gia đã già rồi sao? Thái hậu, tên Ngụy Liễu đó không coi trọng người chút nào. Nhi thần sợ là Giang Sơn của đại hạ này theo thời gian sẽ đổi chủ. Người đâu? Gọi Ngụy Liễu, để hắn đến gặp Ai Gia. Thiên Tuế, Thái hậu nương nương cho người đến tìm. Thái hậu đã triệu tập ta, sợ là hoàng hậu nương nương đã nói gì đó trước mặt Thái hậu. Chúng ta phải đề phòng. Cứ để cô ta nói, Giá Gia sống ngay, ngồi thẳng. Đợi Giá Gia gặp được Thái hậu rồi tính tiếp. Vâng. Nô tài Ngụy Liễu, bái kiến Thái hậu nương nương. Bái kiến hoàng hậu nương nương. Ngụy Liễu, người có biết tội lỗi của mình không? Nô tài không biết. Xin Thái hậu nói rõ, người thật thiếu tôn trọng. Giết người. Bây giờ, thậm chí còn không coi trọng Ai Gia. Ai Gia hôm nay sẽ trừng phạt ngươi. Ngươi có phục hay không? Thái hậu muốn trừng phạt nô tài. Nô tài không có lời phản nàn. Chỉ là nô tài phục vụ đất nước. Chưa có suy nghĩ sai trái nào. Vì vậy, không phục. Ngụy Liễu, ngươi thật to gan. Ngay cả Thái hậu cũng dám phản bác. Nô tài đã từng mâu thuẫn với Thái hậu khi nào? Nô tài chỉ nói sự thật thôi. Nô tài sợ Thái hậu sẽ bị kẻ ác xung quanh làm cho mù mắt. Người đang mắng Ai Gia không phân biệt được đúng sai. Nô tài không dám. Đó không phải là ý của nô tài. Ta không quan tâm ý ngươi là gì. Nhưng người mâu thuẫn với Ai Gia, cho dù ngươi có 10 cái đầu, cũng không đủ chặt. Người đâu? Đợi đã, là Mộng Nguyệt à? Mộng Nguyệt. Sao cô lại tới đây? Nhanh ra ngoài đi. Đợi Ai Gia xử lý việc này xong, ta sẽ nói chuyện với cô. Thái hậu, nếu bà giết Ngụy Thiên Tuế, ngay cả Mộng Nguyệt cũng phải bị giết. Ý cô là gì? Thái hậu chắc không biết. Ngụy Thiên Tuế là vị cứu tinh của ta. Nếu người muốn giết Ngụy Thiên Tuế, đừng nói đến giao hảo hai nước. Ta nghĩ là cố tình gây xung đột giữa hai nước. Hy vọng Thái hậu nghĩ kỹ. Chỉ là một thái giám, muốn giết thì giết, đây là đại hạ chúng ta. Bàn tay của công chúa đã duỗi quá xa phải không? Nương nương nói sai rồi. Mặc dù Bắc Lương ta đất rộng, người thưa, nhưng lòng tốt quan trọng nhất. Nếu nhất quyết muốn giết Ngụy Thiên Tuế, ta sợ đại hạ không đủ khả năng gánh chịu hậu quả. Sao cô dám uy hiếp Thái hậu, có tin không? Bổn cung, đủ rồi. Mọi người đứng lên. Ai Gia bị mù quáng vì giận dữ. Ngụy Thiên Tuế phục vụ đất nước hết lòng, chạy khắp nơi vì hôn nhân giữa hai nước. Không chỉ không sai, còn xứng đáng được thưởng lớn. Người đâu, mang vòng hạt gió bầu của Ai Gia đến đây. Đây là vòng hạt gió bầu mà Ai Gia đã cầu xin trước mặt Đức Phật. Tặng nó cho Thiên Tuế. Tạ Thái hậu. Mọi người lui đi. Cứ để họ đi như vậy sao? Người nghĩ ta không muốn giết hắn sao? Hoàng thượng mù mắt, trao toàn bộ quyền lực cho tên thái giám này. Ta vừa định giết hắn thì Bắc Lương đã gây áp lực. Thực sự có thể giết hắn sao? Nhưng không thể để hắn rời đi dễ dàng được. Muốn giết hắn, phải tính kế lâu dài. Quay về và thảo luận với Văn Thái, xem cách loại bỏ quyền lực của thái giám này không. Kịch ngắn review. Để bệ hạ chiếm được lòng tin của ngươi. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Nhi thần hiểu. Bổn công chúa vừa cứu ngươi, lại không thấy một lời cảm ơn. Được, cảm ơn. Chiếu lệ quá. Thế thì cô còn muốn gì nữa, hay là để ta lấp đầy chỗ trống của công chúa? Đồ biến thái. Mặc kệ ngươi. Thiên Tuế vừa nhận được tin, hoàng hậu đang đến phủ thừa tướng để bàn cách đối phó với ngài. Người phụ nữ này thực sự phiền phức. Vì cô ấy muốn chơi với Giá Gia, Giá Gia sẽ chơi với cô ấy. Đi, mang theo một vài người đến phủ lục thừa tướng. Rõ. Đi. Tránh ra, Ngụy đại nhân, quyền uy lớn đó. Nhìn thấy bản quan, sao không chào hỏi? Giá Gia làm việc cho bệ hạ. Lẽ nào Ngô đại nhan cho rằng mình ngang hàng với bệ hạ sao? Ngươi, chó hoàng to gan, ngươi nghĩ ngươi là ai? Sao ngươi dám coi thường Ngô đại nhân? Ngươi nói gì? Ngươi có thể nhắc lại không? Ta gọi ngươi là chó hoàng đó.
Ngươi, sao ngươi dám giết người của ta? Ta phải báo cáo với bệ hạ, phải để ngươi chết thảm hại. Ta là thánh nhân, người bất nam, bất nữ, đừng mong đợi ta phải cúi chào người. Ta thích người cứng rắn như ngươi. Kéo hắn ra, đánh thật mạnh cho giá ra. Buông ta ra, buông ta ra. Buông ta ra. Ngụy Thiên Tuế thật uy phong. Ngay cả các quan chức cấp cao của triều đình muốn đánh ai cũng được. Lục thừa tướng cũng đã nhìn thấy, sao không tiến đến để ngăn cản? Đệ tử của ta đã xúc phạm Thiên Tuế nên dạy cho hắn một bài học. Sao ta phải ngăn lại? Lục thừa tướng thật là người cởi mở, giá ra ngưỡng mộ. Lão già, ngươi muốn người ngoài nhìn thấy những thứ tốt từ ngươi và thứ xấu từ ta. Đáng tiếc, đây chính là điều ta không sợ nhất. Không biết tại sao, Thiên Tuế lại đến phủ của ta. Lục thừa tướng, có biết vụ bắt cóc công chúa Bắc Lương không? Nghe được một chút. Lục thừa tướng của thực rất khiêm tốn. Vụ án này liên quan rất nhiều. Sợ rằng, Lục thừa tướng biết nhiều hơn ta. Ta không hiểu Thiên Tuế đang nói gì. Lục thừa tướng có biết chuyện này không? Lệnh bài này đến từ đâu? Thứ này được tìm thấy từ những tên đã bắt cóc công chúa Bắc Lương. Tại sao lại có chữ Lục trên đó? Đúng, ta cũng thấy lạ lắm. Ta đoán, bọn bắt cóc chắc chắn đã trộm thứ này của Lục thừa tướng. Ngụy Thiên Tuế nói đúng. Nhắc ta phải cẩn thận hơn. Lục thừa tướng, ta tới đây chỉ để nhắc nhở thừa tướng thôi. Đảm bảo không bị mất bất cứ thứ gì nữa trong tương lai. Nhất định. Cáo từ. Ta sẽ cử người dẫn Thiên Tuế ra ngoài. Lục thừa tướng, tại hạ thân thể cường tráng. Ta thấy thừa tướng nên ngồi xuống thường xuyên hơn, nghỉ ngơi nhiều hơn. Đi. Lão già, Ngụy Liễu này, ý hắn là sao cơ? Hắn đang đe dọa lão phu, để lão phu làm ít việc bắt cóc hơn. Nô tài bái kiến hoàng hậu nương nương. Ngươi ở đây làm gì? Nô tài đương nhiên là tới nói chuyện với Lục thừa tướng. Chẳng lẽ còn đứng đây đợi hoàng hậu sao? Cuồng ngôn loạn ngữ, tránh đường cho ta. Đi. Chà, con gái đã bị bắt nạt. Chu Thanh, con là hoàng hậu. Ai dám bắt nạt con? Tất nhiên là tên cẩu Ngụy Liễu đó. Con gái của ta, lần này con đã trượt mục tiêu. Lẽ ra con không nên lôi cha vào chuyện này. Có chuyện gì vậy cha? Lẽ nào hắn có nói gì với cha sao? Đó là chuyện nhỏ. Với tư cách là cha, ta chỉ muốn nhắc nhở con sau này hãy hành động trong sạch hơn. Đừng để ai lợi dụng con. Cha, hãy giúp con gái lần này. Giúp con trừng trị tên Ngụy cẩu đó. Tốt nhất là để hoàng thượng lấy lại quyền lực trao cho hắn. Muốn bệ hạ lấy lại quyền lực của Ngụy Liễu. Không hề đơn giản. Cha có cách không? Từ cổ chí kim, tất cả các quan chức đều ghét chế độ độc tài hoạn quan. Còn có thể chiêu mộ một nhóm quan chức để cùng nhau chỉ trích Ngụy Liễu. Quý vị đang xem trên kênh Thông chí YouTube未了. Kịch ngắn Để review. xem xét tình hình chung, bệ hạ chắc Chúc chắn quý sẽ vị chặt có đầu những Ngụy phút Liễu. giây thư giãn. Lúc đó, con không cần phải ra tay. Vẫn là cha có cách. Hắn chỉ là một tiểu thái giám, còn lâu mới cạnh tranh với lão phu. Thiên Tuế, sao ngươi lại bối rối thế? Đây là những tấu chương được viết bởi các quan chức triều đình. Thật là vô lý. Những quan chức này ăn không nói có, chỉ trích ác ý, tấn công vào Thiên Tuế. Sợ là đây lại là chiêu trò của mụ hoàng hậu đó. Bây giờ phải làm thế nào? Phong tỏa tấu chương. Đừng để bệ hạ nhìn thấy, rõ. Chờ đã. Gọi một số vệ binh theo ta đến học viện hoàng gia. Rõ. Muốn chơi ta sao? Xem ta chơi lại thế nào. Vết thương trên mặt ngươi là sao vậy? Ngươi có biết tên cẩu đô tài Ngụy Liễu không? Những vết thương trên mặt ta là do chính tên Ngụy cẩu đó. Lẽ nào có lý đó? Tên Ngụy cẩu đó dám đánh Ngô đại nhân, chờ ta viết thư xưng tên thánh nhân. Con chó thiến này sẽ bị trừng phạt nặng nề. Hảo, hảo, hảo. Tại hạ cảm ơn.
Mượn ly rượu kính các vị. Đại nhân đừng khách sáo. Các ngươi định làm gì? Muốn tạo phản sao? Ngô đại nhân mở miệng là nói tạo phản. Theo ta, người tạo phản chính là Ngô đại nhân. Là ngươi, Ngụy Liễu. Sao vậy? Ngô đại nhân có vẻ không vui khi gặp lại Giá Gia. Chúng ta ở đây đều là văn nhân. Chúng ta không chào đón hoạn quan. Ngươi không được chào đón ở đây. Mau cút ra ngoài. Dám coi thường Thiên Tuế, làm tổn thương danh dự chúng ta. Có gì nào lại vậy? Còn nói nhiều nữa. Chết. Không phải các ngươi rất kiêu ngạo về văn phong sao? Sao Giá Gia không thấy sự kiêu ngạo của ngươi? Chúng ta, những người trí thức, không quan tâm đến hoạn quan. Đây là lần đầu tiên ta thấy có người vô liêm sỉ như Ngô đại nhân. Ngươi. Vì các đại nhân ở đây đều là những văn nhân. Giá Gia tặng các vị một bài thơ thì sao? Thái giám ngươi cũng có thể làm thơ. Nếu ngươi có thể làm thơ, còn phải vào cung làm thái giám sao? Thật nực cười. Thời điểm Thiên Tuế một mình chiến đấu chống lại 3 tài năng lớn của Bắc Lương. Các ngươi tự xưng là văn nhân, trốn ở đâu? Vậy hãy cùng nghe xem, Thiên Tuế có thể làm thể loại thơ nào. Hãy nghe kỹ nhé. Vốn là người Hậu Sơn, thỉnh thoảng làm khách tiền sành. Say sưa nhảy múa trong kinh các với nửa cuốn sách, ngồi trong giếng kể chuyện trời bao la. Hỗn xược, sao ngươi dám xúc phạm chúng ta? Chiến đấu với chúng. Sơn đại nhân. Người mà Giá Gia giết không phải là mệnh quan, mà là một kẻ phản bội. Giết người vô cớ, giết mệnh quan triều đình, đợi ta gặp hoàng thượng, ta sẽ cắt ngươi thành từng mảnh. Ngụy Liễu, đừng quá tự hào. Đợi ta cảnh báo bệ hạ, ta sẽ cắt ngươi thành từng mảnh. Giá Gia đã nói rồi, những người bị Giá Gia giết không phải là mệnh quan mà là kẻ phản bội. Hỗn xược, chúng ta đều là quan viên triều đình. Đừng có tạt nước bẩn vào chúng ta. Ngươi thành lập một đảng riêng, âm mưu tạo phản, còn nói không phản bội. Vớ vẩn, ta làm những việc đó bao giờ? Đúng vậy, chúng ta trung thành với thánh thượng, có thiên địa.com chứng giám. Ngươi đừng có nói nhảm vu khống. Vậy thì, các ngươi nên nói cho Giá Gia biết, lý do hôm nay các ngươi lại tụ tập ở đây. Chúng ta bàn tổ chức một bữa tiệc nướng ngoài trời, lẽ nào chúng ta phải thông báo với ngươi, Ngụy Liễu, Ngụy đại nhân? Giá Gia là hoạn quan, không có người thân, không có người thừa kế. Dù có giành được ngai vàng cũng sẽ nhục nhã. Hơn nữa, Giá Gia trung thành với bệ hạ. Sao lại tạo phản? Hôm nay, Giá Gia sẽ diệt trừ tà ác cho bệ hạ. Người đâu? Có. Bắt những kẻ phản loạn này, giam vào thiên lao. Người muốn làm gì? Đây là Ngô phủ. Theo lệnh của Thiên Tuế, Ngô Hiểu Như thành lập một đảng riêng, âm mưu tạo phản. Ta được lệnh, bắt kẻ phản bội. Đại nhân ta là quan chức của triều đình, sao có thể âm mưu tạo phản? Ta muốn gặp Ngụy Liễu. Ngụy Liễu là tên để các người gọi sao? Đưa đi, Ngụy Liễu, người sẽ chết không yên. Đưa mọi người đi. Thiên Tuế, thuộc hạ đã đưa tất cả thành viên gia đình của bọn tội phạm vào ngục. Làm tốt lắm. Nhưng mà Thiên Tuế, làm vậy có gây náo loạn trong triều đình không? Người sợ cái gì? Những tên đó muốn giết chúng ta. Giá Gia đã tốt bụng, không cướp đi mạng sống của họ. Phía hoàng thượng, Quý vị yên đang tâm, xem trên kênh YouTube ta sẽ Việt đi Nam nói chuyện Review. với bệ hạ. Chúc quý vị có những phút giây thư Từ giãn. giờ trở đi, điều tra nghiêm ngặt lịch trình của từng phi tần trong cung. Nếu không có sự cho phép của chúng ta, họ không được chi tiêu một cách riêng tư. Ngay cả hoàng hậu cũng không thể. Rõ. Hoàng hậu, để xem cô có thể làm gì để chống lại ta. Chà, có chuyện rồi. Ngô Tiểu Như bị giam vào thiên lao, ai dám cả gan bỏ tù đệ tử của ta? Đương nhiên là tên Ngụy Cẩu đó, hắn không bắt Ngô Hiểu Như, còn hơn chục đại thần nữa. Nói họ lập đảng riêng để tư lợi, âm mưu tạo phản. Ngụy Liễu này đúng là to gan quá mà. Dám đi ngược lại tất cả các đại thần. Không chỉ có vậy, hắn còn cử người theo dõi số tiền hàng tháng. Trên thực tế, mọi khoản chi tiêu đều phải được phê duyệt trước khi dùng. Ngụy Liễu này, thật sự hắn cho rằng mình có thể vô pháp, vô thiên. Hành động bừa bãi. Thái hậu có biết không? Thái hậu vẫn chưa biết. Cha, con gái một mình, không có sức mạnh. Mời cha cùng con đến gặp Thái hậu để xem xét. Ngụy Liễu đã làm chuyện này. Nếu Thái hậu biết, chắc là giận dữ. Hãy cùng ta đi tìm Thái hậu. Quý phi nương nương,
Giá gia sẽ đến sớm thôi. Ai? Đại nhân, là ta. Ngươi làm ta sợ chết khiếp. Có chuyện gì vậy? Thuộc hạ vừa nhận được tin từ gián điệp. Lục thừa tướng và hoàng hậu dự định gặp thái hậu. Thảo luận cách đối phó với Thiên Tuế. Muốn đối phó với ta. Chờ họ thảo luận xong, rồi quay lại báo cáo với ta. Rõ. Ê? Thiên Tuế, ngài định đi đâu thế? Ta định gặp thái tử điện hạ. Thiên Tuế đi sai đường rồi, thái tử ở cung đằng kia. 哎呀，行， Ngươi đi đi. 去。 Thuộc hạ cáo lui. Thái hậu, hoàng hậu và lục thừa tướng xin được tiếp kiến. Cho họ vào cả đi. Dạ. Tham kiến thái hậu, tham kiến mẫu hậu. Hôm nay, các người đến gặp ai ra? Có chuyện gì vậy? Mẫu hậu, cái gan của Ngụy Liễu thực sự quá lớn. Hắn dám bỏ tù hơn 10 quan chức, còn bắt giữ gia đình quan chức trên diện rộng. Ngụy Liễu thực sự có dũng khí như vậy sao? Thái hậu, Ngụy Liễu bây giờ càng ngày càng táo bạo. Bắt đầu vươn tới chính quyền. Thuộc hạ lo lắng. Người lo lắng cái gì? Nói. Thuộc hạ lo lắng Ngụy Liễu có ý đồ phản quốc. Một khi hắn đủ sức mạnh, chỉ sợ là... Cái gì? Ba gia này vẫn chưa chết. Ngụy Liễu, hắn định ngồi trên chiếc ghế rồng này sao? Mẫu hậu, không sợ nhất vạn, chỉ sợ vạn nhất. Thái hậu, sao người không khuyên nhủ hoàng thượng? Để bệ hạ lấy lại quyền lực trong tay hắn. Không. Ai ra hiểu rõ tính cách của hoàng thượng? Nó sẽ không đồng ý. Ta có thể làm gì? Lẽ nào đại hạ phải chịu cảnh hoàn quan lộng quyền sao, mẫu hậu? Hoàng sợ cái gì? Chờ ai ra chuẩn bị thư. Các người giao đến cho Kê Nhi. Để Kê Nhi quay về, xử lý tên cẩu nô tài này. Tạ Thái hậu. Quyết định phải dứt khoát. Không được để xáo trộn, Thái tử điện hạ sẽ sớm thống trị thiên hạ. Chỉ có quyết đoán dứt khoát thì mới có thể ngồi vững trên ngai vàng. Đã hiểu chưa? Thiên Tuế, đệ tử đã hiểu. Và ngươi? Thế lực trong cung rất phức tạp. Ngươi là cánh tay phải của thái tử. Trong tương lai sẽ được nhiều để mắt. Lúc phải tàn nhẫn, đừng ngần ngại, ra tay một đòn, phải chết. Thiên Tuế, có chuyện lớn xảy ra rồi. Chuyện gì vậy? Thái hậu nương nương để hù dọa Thiên Tuế, đã mời nhị hoàng tử trở về kinh thành. Ồ, vậy thì sao? Thuộc hạ lo lắng, lần này nhị hoàng tử quay về sẽ ảnh hưởng đến ngài. Ngài có ngươi muốn chặn lại sao? Thiên Tuế, có ý gì không? Không cần thiết. Ta đường là cừu Thiên Tuế, lẽ nào sợ một tướng ở biên cương? Nhưng nhị hoàng tử điện hạ đã lập được thành tích to lớn ở hải ngoại và được nhân dân yêu mến sâu sắc. Nếu lần này nhị hoàng tử quay lại, chắc chắn sẽ tranh giành ngai vàng với thái tử. Vị trí thái tử của ta, nếu nhị đệ thích, cứ lấy đi. Thái tử không được nói vậy, cái gì của ngài thì là của ngài. Không phải Giá Gia vừa nói vậy sao? Làm đại sự phải quyết đoán ta tay. Ngay cả người thân cũng không ngoại lệ. Vương Chấn, nếu để thái tử mất quyền lực, ngươi biết hậu của đó. Nghĩa phụ yên tâm, ta nhất định hỗ trợ tốt cho điện hạ. Quý vị đang xem trên được, kênh YouTube ngươi lui ra đi. Kịch ngắn review. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Nhị ca, huynh nói xem, hôm nay cuối cùng cũng thắng trận. Sao không ăn mừng? Được. Báo, tướng quân, triều đình có chuyện quan trọng. Thái hậu báo ngài quay về. Ngươi nói thật chứ? Trong triều có hoạn quan gây rối. Thái hậu gọi ngài trở về ngay, tiêu diệt hoạn quan, bảo vệ triều cương. Vậy sao? Thái giám nào dám bạo dạn như vậy? Dám rối loạn triều cương. Chính là người được bệ hạ phong cửu Thiên Tuế, Ngụy Liễu. Ngụy Liễu? Ta đã nói từ lâu rồi, tên thái giám này không thể tin cậy được. Hoàng thượng, chúng ta có nên quay lại hay không? Quay lại? Sao lại không? Triều đình rối loạn, nếu ta không quay lại, chẳng lẽ để tên thái giám đó gây rối sao? Nhị ca, muội cũng quay về cùng. Được, cả hai chúng ta cùng về. Chờ. Nô tài Ngụy Liễu nghênh đón nhị hoàng tử hồi cung.
Cô là công chúa Dương Nhã. Nô tài to gân, nhìn thấy bổn cung sao không quỳ. Công chúa điện hạ cứ đùa. Nô tài thay mặt Hoàng Ân. Mọi lời nói, việc làm đều đúng như lời bệ hạ nói. Không thể quỳ. Đáng chết, ngươi là thái giám, cũng xứng đáng thay mặt phụ hoàng ta. Hôm nay, bổn công chúa bắt người quỳ, ngươi dám không vâng lời. Nếu đã như vậy, thế thì không trách nô tài được rồi. Nọc hắn ra. Ngươi, sao ngươi dám giết người? Ai đã làm vậy? Công chúa điện hạ đừng trách. Thuộc hạ của ta không được sáng suốt cho lắm. Quá hỗn xược, ta phải bẩm báo với phụ hoàng. Phải xử tử ngươi. Tại sao lại phải làm khó Giá Gia? Giá Gia chỉ muốn biết nhị hoàng tử đã đi đâu. Ta sẽ không nói với ngươi, cho ngươi phát điên. Công chúa điện hạ, nói vậy sai rồi. Có điều, thuộc hạ của ta đều là những người liều lĩnh. Đao kiếm không có mắt, nếu vô tình làm tổn thương công chúa, vậy sẽ không hay. Đừng giết ta. Thế thì có nói hay không nói? Ta sẽ không nói. Ta đã hứa với nhị ca, sẽ không nói với ngươi. Công chúa điện hạ có ý chí mạnh mẽ đó. Ta nói, đừng khóc, khó sẽ sâu lắm. Nói đi, nhị ca, đến phủ thừa tướng. Hiểu rồi. Đưa công chúa về nghỉ ngơi. Đi. Ngụy Liễu, đợi ta đó. Tham kiến nhị hoàng tử, thừa tướng cứ đùa. Ngồi xuống nói đi. Lần này điện hạ hồi kinh, chắc hắn đã biết tình hình trong cung. Ngụy Liễu gây rối triều cương, dựa vào phụ hoàng ta, làm triều đình hỗn loạn. Sao ta có thể không về? Bây giờ Ngụy Liễu có uy quyền, kể cả thái hậu cũng phải nhường hắn 3 phần. Đó là lý do tại sao ta phải mời điện hạ về để bàn biện pháp đối phó. Giá như ta biết trong cung có tai họa như vậy, là cháu trai, ta sẽ không bao giờ rời đi. Nếu thái hậu biết điện hạ hiếu thảo như vậy, chắc sẽ vô cùng hạnh phúc. Hôm nay đến, ta muốn xem thừa tướng có cách nào để thoát khỏi tai họa của Ngụy Liễu. Bản quan có một kế hoạch. Thừa tướng bởi nói, không phải điện hạ đang cầm trong tay binh phủ của bệ hạ sao? Chỉ cần chúng ta huy động quân đội, lợi dụng việc Ngụy Liễu không có sự chuẩn bị, xông hắn tới đó. Vì bệ hạ, binh phủ thực sự nằm trong tay ta. Nhưng nếu ta hấp tấp huy động quân đội, sợ phụ hoàng sẽ không hài lòng. Điện hạ yên tâm. Ta đảm bảo, điện hạ có thể huy động quân đội một cách thuận lợi. Chúng ta có thể tránh chú ý của bệ hạ. Chỉ cần giết được hắn, khi thời cơ đến, điện hạ có thể nhân cơ hội lên ngôi. Bệ hạ không thể làm gì được. Vấn đề khẩn cấp, ta sẽ cử người đi lấy binh phù để huy động quân đội. Ngụy Liễu, ngươi đang làm gì vậy? Dám dẫn quân bảo vệ ta? Ngươi không sợ bị chỉ trích à? Nói vậy sai rồi. Lần này ta đến đây chỉ để chào đón nhị hoàng tử. Không cần, bản vương không cần ngươi phải tiếp đón. Nhị hoàng tử không thể nói như vậy. Giá Gia hưởng hoàng ân, đó là thay mặt cho bệ hạ. Nhị hoàng tử nói vậy, chẳng lẽ trong lòng nhị hoàng tử căn bản không có bệ hạ sao? Vớ vẩn. Bản vương rất tâm huyết với phụ hoàng, sao lại không có phụ hoàng trong mắt? Nếu đã như vậy, tại sao nhị hoàng tử trở lại triều đình lại không đến gặp bệ hạ trước? Thay vào đó, lại đến gặp Lục thừa tướng. Bản vương muốn gặp ai? Chẳng lẽ Ngụy Thiên Tuế vẫn muốn khống chế sao? Không dám. Chỉ là Giá Gia lo lắng, nhị hoàng tử sẽ bị người có động cơ thẩm kín lợi dụng. Ngụy Thiên Tuế, ngươi nhìn bản quan là có ý gì? Thừa tướng, ta chỉ muốn gặp ngươi. Sao phải hoảng sợ vậy? Liệu có phải Lục thừa tướng có ý đồ xấu xa? Bản quan là một học giả. Ý định xấu xa từ đầu, ta sợ một số người nói dối mà vẫn mở mắt to. Bản quan không nói lại người. Tại hạ cũng không muốn nói nhiều.
Nhị hoàng tử, ngài có biết lỗi của mình không? Ngụy Thiên Tuế vẫn muốn tố cáo ta. Vậy thì bản vương hỏi ngươi, bản vương có tội gì? Theo quy định, khi tướng quân hồi kinh, phải trao lại binh phủ. Ngài, đã làm vậy chưa? Đương nhiên bản vương biết, binh phủ này sẽ trao lại cho bệ hạ. Chỉ là bản vương chưa có thời gian. Không có thời gian. Vậy tại sao Giá Gia lại cho rằng nhị hoàng tử đang cố tình trì hoãn thời gian? Nói vớ vẩn, bản vương trì hoãn thời gian khi nào? Bản vương sắp đến giao binh phủ cho bệ hạ. Ấy, Ngươi muốn làm gì? Điện hạ đã quên rằng Giá Gia đang thay mặt bệ hạ sao? Binh phủ này, điện hạ, hãy giao cho Giá Gia. Đây là vũ khí quan trọng nhất của đất nước. Sao có thể giao nó vào tay ngươi? Có vẻ như điện hạ không hiểu rõ tình hình. Vậy thì đừng trách Giá Gia. Hỗn xược, ngươi thật to gan. Sao ngươi dám bắt nhị hoàng tử? Còn chó nào trong các ngươi đã nhìn thấy Giá Gia bắt nhị hoàng tử? Giá Gia chỉ muốn lấy binh phủ từ tay nhị hoàng tử mà thôi. Binh phủ của ta. Điện hạ nói sai rồi. Đây là binh phủ của bệ hạ. Ngụy Liễu, ngươi sẽ chết không yên. Giá Gia có chết thế nào? Xin lỗi, không cần điện hạ lo lắng cho ta. Đi. Điện hạ, không còn binh phủ nữa, làm gì bây giờ? Lấy được binh phủ thì sao? Bản vương không tin, hắn có thể hành quân và chiến đấu. Nói thì như vậy, những binh phủ nằm trong tay tên trộm đó. Sợ là chúng ta không còn vũ khí sẽ bị tấn công từ tứ phía, bản vương tự biết. Nhưng ta có thể làm gì chứ? Điện hạ đừng lo, bản vương vẫn còn kế hoạch này. Còn tùy vào việc điện hạ có chịu thử hay không. Kế hoạch gì? Không phải là binh phủ nằm trong tay kẻ phản bội sao? Hắn chắc chắn sẽ đưa người của mình vào quân đội. Ta sẽ hợp tác trong và ngoài. Để xảy ra chiến tranh. Để Ngụy Liễu đi dẹp loạn. Một khi bại, Ngụy Liễu chắc chắn sẽ chết. Tốt. Đến lúc đó, điện hạ sẽ không có đối thủ trong cung. Thái tử thì hèn nhát. Ai có thể ngăn cản ngài lên ngôi? Tốt. Sao cô tới đây? Sao nào, thấy bổn công chúa, người không vui? Dĩ nhiên là không. Công chúa đại giá Quang Lâm, Giá Gia rất hạnh phúc. Nói vậy còn được. Đây là gì? Binh phủ của đại hạ. Cái gì? Binh phủ? Đây thực sự là binh phủ sao? Sao ngươi lại có? Ta đã trộm nó từ tên nhị hoàng tử nhảm nhí đó. Ngươi thực sự đã đánh cắp nó từ nhị hoàng tử. Còn có thể là từ đâu nữa? Ngươi thật to gan. Nhưng, ngay cả khi ngươi có binh phủ, những người lính đó có thể không nhất thiết sẽ nghe theo ngươi. Vậy, hãy nói cho ta biết, những tướng quân đó đi theo nhị hoàng tử quanh năm. Từ lâu đã nghe hắn rồi. Ngay cả khi ngươi có binh phủ này, họ không thực sự nghe ngươi đâu. Cô nghĩ ta muốn sở hữu thứ nhảm nhí đó đến thế sao? Không thì là gì? Tất nhiên là để tự vệ. Binh phủ này mà rơi vào tay nhị hoàng tử nhảm nhí đó, hắn muốn giết ta. Rất dễ dàng. Chúc quý vị vậy có thì những tốt, phút giây ta thư thực giãn. sự lo lắng về việc đầu ngươi chập mạch. Muốn làm gì đó? Ta ấy mà. Tham tiền bạc và hám gái. Nhưng không có hứng thú với cái đất nước này. Ta không thấy người tham tiền, nhưng hám gái thì có. Vậy thì, cô có muốn thử lại lần nữa không? Đừng mà, buông ta ra, người khác sẽ thấy đó, không có ai ở đây đâu. Lại đây nào. Đáng ghét, người chỉ biết bắt nạt ta. Tối qua, không phải rất thoải mái sao? Khởi bẩm Thiên Tuế. Có chuyện rồi. Mãn Châu đã xâm chiếm ta. Cái gì? Bệ hạ lại đang nằm liệt giường. Toàn bộ triều đình vẫn cần Thiên Tuế ngài chủ trì. Còn hoàng hậu thì sao? Hoàng hậu cho biết, đang bị ốm nằm giường. Ta nghĩ cô ta đang giả vờ. Triệu tập các đại thần ngay. Giá Gia sẽ tới đó ngay. Rõ. Ta thấy mọi chuyện không đơn giản như vậy. Người vừa lấy được binh phù, đã bị Mãn Châu xâm lược. Chắc hẳn, có ai đó đứng sau chuyện này. Dù anh có là một cái bẫy, Giá Gia cũng phải có một chuyến đi đến vùng nước bùn này.
Mãn Châu đang xâm chiếm biên giới Đại Hạ. Đốt, giết, cướp. Làm đủ mọi điều ác. Các vị, có chiến lược tốt nào đánh bại kẻ thù? Bẩm Thiên Tuế, Mãn Châu giỏi cưỡi ngựa bắn tên, và cưỡi ngựa, bắn tên lại là điểm yếu của Đại Hạ. Vi thần vô năng, không thể làm gì được. Đúng vậy, Mãn Châu sống ở thảo nguyên rộng lớn. Một khi quân đội của chúng ta tiến vào đó, sẽ lạc lõng, trở thành con rùa trong mắt người khác. Đáng chết, Giá Gia yêu cầu các người tìm biện pháp đối phó. Không phải để các ngươi đề cao kẻ địch, hạ uy tín bản thân. Nói gì đi? Cầm hết rồi sao? Ngụy Thiên Tuế trung quân ái quốc. Sao không cầm quân chiến đấu? Tăng cường sức mạnh của Đại Hạ. Ta thấy Ngụy Thiên Tuế rất có quyền lực trong triều. Bản vương cũng muốn xem, người đánh lui kẻ địch từ xa ngàn dặm thế nào. Chỉ là một Mãn Châu vô văn hóa. Các người nghĩ, có thể gây khó khăn cho ta sao? Ngụy Thiên Tuế, đừng nói nhảm. Chiến tranh không phải là trò chơi. Đó là giết người, tất nhiên Giá Gia biết. Nhưng có điều, Giá Gia sẽ cho người xem bọn Mãn Châu sẽ đầu hàng như thế nào. Ngụy Liễu, ngươi đang làm gì thế? Còn phải hỏi sao? Đi vào trận chiến, tiêu diệt kẻ thù. Ngươi điên rồi. Ngươi còn trói gà không chặt. Đương nhiên, ngươi không phải là đối thủ của Mãn Châu. Đại Hạ hôm nay đang gặp nguy hiểm. Nếu ta không hành động, người dân Đại Hạ sẽ phải chịu đau khổ. Không ngờ, một hoạn quan như ngươi lại có ngày lo cho nước, lo cho dân. Tất nhiên rồi. Nàng nghĩ, hoạn quan chỉ biết làm hại nước, hại dân sao? Tốt. Làm gì đây? Cho ta một bộ áo giáp, ta sẽ đi cùng ngươi. Nàng có thôi đi không? Đánh trận giết địch là việc của đàn ông. Nàng là nữ nhân, loi choi làm gì? Đó là ở Đại Hạ các người mới vậy. Ở Bắc Lương chúng ta, dù là nam nhân hay nữ nhân, một khi gặp kẻ thù, đều ra trận giết địch. Hiếu. Thực sự muốn đi chứ? Vậy được, nếu nàng đi, mọi việc trên chiến trường đều phải lắng nghe ta. Có thể. Vẫn chưa chắc ai sẽ lắng nghe ai. Vậy đi thôi. Dừng lại. Công chúa điện hạ, có chuyện gì thế? Người đi giết địch. Ta cũng đi. Cái gì? Các ngươi, đây là... Bổn công chúa không cầu xin người. Bổn công chúa lo lắng thái giám người sẽ can thiệp vào việc quốc sự. Lúc đó, Mãn Châu sẽ càng giết nhiều người Đại Hạ hơn. Có công chúa theo cùng. Tất nhiên, Giá Gia hạnh phúc. Chỉ cần đừng gây rắc rối là được. Nếu không, ta không đảm bảo sẽ làm gì cô đâu. Ngươi yên tâm, chinh chiến xa trường, bổn công chúa biết nhiều hơn ngươi. Chỉ cần ngươi không gây rối, vậy thì chúng ta sẽ chờ xem. Cùng nghênh Thiên Tuế. Đứng dậy đi. Vâng, Thiên Tuế, Thiên Tuế. Tình hình thế nào? Bẩm Thiên Tuế, bọn Mãn Châu này rất xảo quyệt, thường xuyên cướp bóc, di chuyển nhanh chóng, chúng ta luôn tụt lại phía sau. Không thể theo kịp. Dù Mãn Châu binh cường, mã khỏe, nhưng suy cho cùng, quân số không đông. Thay thì mệt mỏi theo đuổi. Sao không tạo một cái bẫy? Thiên Tuế anh minh. Ta nghĩ người tham sống sợ Quý vị chết. đang xem trên kênh Nếu YouTube không tiến lên, theo luật Kịch sẽ Ngắn chạm. Review. Điện hạ, ta có chết, Chúc cũng quý không vị hối có tiếc. những phút giây thư Nhưng giãn. không thể để huynh đệ chết cùng được. Xin điện hạ thứ tội. Hắn nói đúng. Bắc Lương ta đã từng chiến đấu với Mãn Châu. Mãn Châu này không chỉ mạnh mẽ, còn thành thạo, thiện chiến. Cách duy nhất là nên dùng đường vòng, mới có cơ hội chiến thắng. Được rồi, bổn công chúa không trách người đâu, đứng lên đi. Tạ công chúa, tạ công chúa. Ngụy Liễu, trận chiến này của thực khó thắng. Sao ngươi không theo ta về Bắc Lương, mượn quân cha ta? Đường đường là Đại Hạ, lý nào lại mượn sức mạnh người ngoài? Công chúa nói đúng. Dù trận này khó, nhưng đối với ta không thành vấn đề. Ngươi khoe khoang cái gì? Ngụy Liễu, chỉ dựa vào vài người này, ngươi cũng đòi đánh đuổi Mãn Châu. Đánh đuổi chúng, không không. Giá Gia muốn nắm bắt tất cả chúng. Ngụy Liễu, ngươi nghĩ mình là hoàng huynh của ta sao? Mở mồm ra là nói điều vô nghĩa. Giá Gia đã nói rồi. Cần gì nhiều binh sĩ, chúng ta có bao nhiêu binh sĩ, còn 30.000 nữa, 30.000 là đủ. Đi lấy thuốc súng và đường cho Giá Gia. Lấy càng nhiều càng tốt. Rõ. Ngươi dùng nó làm gì? Đợi đến lúc đó, tự nhiên cô sẽ biết. May là ta biết.
Lưu huỳnh, than củi, muối tiêu, thêm chút đường thì càng mạnh. Xem ta dùng những thứ này. Thổi bay các ngươi. Ngươi làm gì với những thứ này? Ngươi đòi dọa Mãn Châu bằng thứ này sao? Dù họ là Mãn Châu, nhưng cũng không ngốc. Ai nói Giá Gia muốn dọa họ? Đây là ông trời giáng xuống sao? Đừng lo lắng, đây là sấm sét do Ngụy Thiên Tuế tạo ra. Ngụy Liễu, sao ngươi lại có thứ này? Nếu thứ này có thể được dùng quy mô lớn trên chiến trường, chẳng phải sẽ thắng sao? Dù nó có sức mạnh kinh ngạc, nhưng mang theo bất tiện. Muốn đánh bại kẻ thù, phải làm bất ngờ đối phương. Đáng tiếc, mình không làm trong ngành hóa chất, nếu không, có thể chế ra loại vũ khí mạnh hơn. Có thể trực tiếp thay đổi cách thiên hạ này chiến đấu. Người có biết mục đích khi Mãn Châu xâm chiếm nước ta không? Mãn Châu, sống trên thảo nguyên. Nguồn cung khan hiếm, tất nhiên, họ đến đây để cướp bóc. Vậy tốt, Giá Gia giao cho người nhiệm vụ dẫn đầu 3.000 xe lương đi qua cửa khẩu Hàm Dung. Người có điên không? Có một số lượng quân Mãn Châu đi qua đèo Hàm Dung. Làm vậy khác gì dâng cừu vào miệng cọp. Đây là thứ ta muốn. Người đang cố gắng dụ cá vào mồi. Không sai, ta muốn ở đèo Hàm Dung chôn rất nhiều chất nổ. Khi kẻ thù đi ngang qua, sẽ kích nổ nó. Nhưng dù vậy, không có cách nào để đạt hiệu quả. Ai nói chúng ta nên bắt tất cả? Vậy, ngươi muốn làm gì? Mãn Châu có đầu óc đơn giản, tứ chi phát triển tốt. Một khi có vụ nổ, chắc chắn sẽ khiến họ hỗn loạn. Đội quân của chúng ta đến. Khi đó, chúng ta sẽ thực hiện một chiến lược làm cho đối phương rút lui và tấn công khi họ mệt mỏi. Hãy để họ phân tán, bắt từng người một. Ngụy Thiên Tuế cao minh, chúng ta bái phục. Được rồi, cứ làm theo cách của Giá Gia. Chuẩn bị đầy đủ chất nổ. Rõ. Ngụy Liễu, không ngờ rằng trong đầu ngươi không chỉ có giết người và cướp bóc, còn biết hành quân chiến đấu. Kế hoạch nhỏ thôi. Sao không theo ta về Bắc Lương? Ta sẽ xin phụ hoàng ta phong cho ngươi ở cạnh ta. Thế nào? Không được. Cô vội vàng cái gì? Ngụy Liễu là thuộc hạ của ta. Ta nói không được, là không được. Cô là công chúa, ta cũng là công chúa. Lựa chọn thế nào, phải dựa trên xem cô có khả năng không. Ngụy Liễu, nếu ngươi dám phản bội đại hạ, phụ hoàng ta sẽ không tha. À, về chuyện này, ta vẫn thích ở những nơi quen thuộc. Tranh giành quyền lực không phù hợp với ta, cô thấy chưa? Chuyện gì vậy? Được rồi, sáng mai chúng ta sẽ chiến đấu. Quay về nghỉ ngơi đi. Báo, tướng quân, phát hiện ra nhóm của lương thảo của đại hạ, có bao nhiêu người? Có bao nhiêu lương thảo? Có khoảng 50 người, vài nghìn xe lương thảo. Nhiều vậy sao? Tướng quân, biết đâu, đây là cái bẫy. Bẫy thì sao? Ta có 100.000 lính tinh nhuệ, và đại hạ chỉ có vài chục nghìn. Số lương thảo này, đáng để chúng ta mạo hiểm. Tướng quân, người Hán luôn xảo quyệt. Tốt nhất nên cẩn thận. Đúng vậy tướng quân, cẩn thận vẫn hơn. Ta sẽ dẫn một nhóm người đi cướp lương thảo. Các ngươi chia làm 3 lộ, đuổi theo kỵ binh. Sợ cái gì? Chiến đấu cả đời. Quý vị đang xem trên Sợ kênh chuyện nhỏ này YouTube sao? Vậy, Kịch ngắn theo lời tướng review. quân nói, đúng, nghe theo lời tướng quân, phế vật. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. 撤！撤！撤！ Bẩm Thiên Tuế, Mãn Châu đã bị vào bẫy. Bắt đầu đuổi theo xe chở lương thảo. Làm tốt lắm, phái người phục kích trên sườn đồi. Chờ đợi kích nổ, rồi tiêu diệt bọn chúng. Cần cử bao nhiêu người? 100 người là đủ. Có phải là hơi quá ít không? Thế là đủ rồi, ngươi chỉ cần dọa họ thôi. Chờ khi họ hoảng loạn, chúng ta mới tấn công. Được, Mạc tướng đã hiểu. Ngụy Liễu, ngươi có chắc chỉ cần vài người có thể bắt được những kỵ binh dũng cảm và điêu luyện đó không? Tại sao không? Rồi cô sẽ thấy. Các chiến sĩ, hãy giết 2 người này cho ta. Đi cướp lương thảo, rõ. Đi nhanh. Vâng. Đi.
Ngươi không thể giết ta, ta là thống soái của Mãn Châu. Ta muốn gặp thống soái của các ngươi. Quỳ xuống. Không ngờ, ta câu được một con cá lớn. Cô nói, tên Mãn Châu này là cá lớn sao? Còn phải hỏi, hắn là thống soái của Mãn Châu. Chỉ huy ít nhất 100.000 người. Sao lại bắt hắn dễ dàng như vậy? Đúng là phép thuật. Tên ngươi là gì? Tokuda. Không ngờ, còn là thành viên Hoàng gia Mãn Châu. Ngươi là tướng bại trận. Hãy thành thật với Giá Gia. Ngươi đã vượt qua biên giới và vào đèo Hàm Dung thế nào? Ngươi chỉ có vài nghìn người. Sao lại ngăn được cuộc xâm lược của Mãn Châu ta? Chắc chắn không quang minh chính đại. Ta chưa bao giờ nghĩ đại hạ lại đáng khinh và vô sỉ vậy. Thành Hàm Dung cao hàng chục mét. Là cửa ngõ của đại hạ. Các ngươi đánh vào được, ít nhất cũng phải vài chục ngàn thương vong. Ngươi nói cho ta, sao ngươi đột nhập được vào đây? Kéo ra ngoài, dạy cho hắn một bài học. Ngụy Liễu, ngươi có tìm được gì không? Lẽ nào trong quân đội ta có nội gián? Ta nghi ngờ có người đã cố ý mở cổng thành. Đại hạ các ngươi lại có người câu kết với giặc ngoài. Đây là đại tội Chu Di cửu tộc. Có thể tàn nhẫn như vậy, ta sợ chỉ có một người. Ai? Các ngươi lui ra ngoài. Giờ ngươi có thể nói chưa? Nhị hoàng tử. Không thể nào, nhị ca của ta là phượng giữa bầy gà. Tuyệt đối không làm chuyện như vậy. Quan hệ trong quân đội, ngoại trừ nhị hoàng tử, ai có thể làm được chuyện hoàn hảo như vậy? Ta nói không thể, chính là không thể. Nhị ca ta rất yêu thương bách tính. Sao có thể nào, câu kết với ngoại bang, tàn sát đồng bào? Thế thì cô giải thích thế nào? Giá Gia vừa có được binh phù. Ngay sau đó, Mãn Châu đã vượt qua hải quan. Có lẽ chỉ là trùng hợp. Trùng hợp. Bản thân cô có tin không? Thiên Tuế, hắn đã khai rồi. Tốt. Hắn đã nói gì? Hắn nói, chính người trong cung đã mở đường cho hắn vào. Để hắn giết Thiên Tuế càng sớm càng tốt. Được rồi, lùi xuống đi. Hãy nhớ, chuyện này không được truyền ra ngoài, rõ? Sự cố này sẽ ảnh hưởng nặng nề. Sớm hay muộn, cũng phải đối mặt. Ta biết rồi. Giờ chúng ta nên làm gì? Bây giờ chiến tranh đang đến. Trong quân đội nhất định phải có gián điệp của nhị hoàng tử. Giải pháp tốt nhất lúc này là bao vây. Một lần và mãi mãi. Nghe nói nhị hoàng tử rất có uy tín trong dân chúng. Nếu ngươi chạm vào hắn, sợ là triều đình sẽ hỗn loạn. Cô nghĩ giờ triều đình chưa đủ loạn sao? Miễn là Giá Gia sống được một ngày, đám văn võ bá quan đó sẽ không dừng lại. Chắc chắn sẽ có một cuộc chiến sinh tử. Nếu không thì, ngươi theo ta trở lại Bắc Lương, ta xin phụ hoàng đảm bảo ngươi được an toàn. Giá Gia vẫn chưa đến mức phải dựa vào người khác để sống. Đúng là lãng phí thức ăn. Giá Gia đã có một kế hoạch. Phải trở về hồi báo thánh thượng. Quý vị đang xem trên kênh YouTube để thánh thượng quyết định. Kịch ngắn review. Giờ cuộc chiến mới bắt đầu. Chúc quý vị có những sợ phút là giây thư nó giãn. sẽ không kết thúc dễ dàng vậy. Không phải Giá Gia có một thống soái Mãn Châu sao? Để họ rút khỏi đèo Hàm Dung. Giá Gia sẽ thả người của họ, cũng tương đương với thắng một trận. Không được, đám Mãn Châu đó đã giết rất nhiều người, không thể thả hắn đi như vậy. Chờ triều đình ổn định, muốn lấy đầu chúng, còn nhiều cơ hội. Ngụy Liễu nói đúng. Tối nay chúng ta sẽ đến trại địch để đàm phán. Ngươi đi. Ta không đi, lẽ nào hai người phụ nữ các cô đi? Đừng coi thường phụ nữ. Bổn công chúa cũng đã giết rất nhiều người trên chiến trường. Được, công chúa điện hạ rất lợi hại. Ngươi nói gì? Thống soái bị bắt. Vậy. Đáng chết, ngươi có biết thống soái là ai không? Nếu có vấn đề gì, tất cả đều không sống nổi đâu. Báo phó thống soái, đại hạ yêu cầu gặp, để hắn vào, rõ? Ngụy Liễu tham kiến phó thống soái. To gan, dám bắt thống soái của ta, ngươi không sợ bị băm nhọ sao? Nghe nói hai nước giao tranh không giết sứ giả, tất nhiên là ta không sợ. Vậy sao? Ngươi đâu, ngươi phải nghĩ cho kỹ. Nếu ta chết, vậy thì Tokuda sẽ chôn cùng các ngươi. Sao ngươi dám dọa ta? Không phải đe dọa. Ta đến để đàm phán với các ngươi.
Đàm phán. Người muốn gì? Các người rút lui khỏi hải quan. Ta đảm bảo Tokuda bình an trở về. Không thể nào. Nếu rút khỏi hải quan, Mãn Châu ta sẽ không bao giờ đặt chân vào đại hạ được nữa. Phó thống soái nên suy nghĩ kỹ. Tokuda là thành viên của Hoàng gia Mãn Châu, còn là người con yêu quý nhất của Hoàng đế. Nếu hắn có mệnh hệ gì, dù các người có hạ được đèo Hàm Dung, sợ rằng trở về các người cũng sẽ chết. Ta chết vì Mãn Châu, chiến đầu vì Mãn Châu. Chết có gì sợ. Tốt, ta rất tôn trọng những người như ngươi. Thà chết trong thống khoái. Chỉ tiếc cho gia đình ngươi. Người của ngươi sẵn sàng chết vì ngươi. Nếu ta dẫn quân rút khỏi hải quan, ngươi có thực sự thả người? Đại hạ là đất nước lễ nghi, đương nhiên là giữ lời. Được, ta hứa với ngươi. Đừng chỉ nói có. Cho ta thời hạn để ngươi rút lui. Trong vòng 3 ngày. Không được. Ngày mai, đội quân ta đang hỗn loạn. Cho dù có tập hợp lại cũng mất 2 ngày. Đó là việc của ngươi. Nếu ngày mai, ngươi không rút binh, hậu của tự chịu. Tướng quân, thực sự định ngày mai rút lui sao? Còn có thể làm gì? Nhưng đơn giản là đã quá muộn. Làm ta sợ muốn chết, còn tưởng hắn sẽ thịt luôn ta. Thế nào? Cũng xong rồi. Sao nàng tới đây? Ta lo cho ngươi. Chỉ là một tướng Mãn Châu. Sao có thể làm khó được ta? Đêm nay, ở lại với ta. Được. Đêm qua, ngươi làm ta đau quá. Lần sau sẽ nhẹ hơn. Sai cho ngươi cơ hội lần sau. Các người tối qua. Giá ra, chỉ tình cờ đi ngang qua đây thôi. Triều đình có chuyện. Cái gì? Đứng đầu quan chức, đã giết nhiều người thân dưới quyền. Còn tuyên án tử hình với thuộc hạ. Thuộc hạ không còn đường, nên mới nhân cơ hội trốn thoát. Đến gặp Thiên Tuế. Giỏi lắm Lục thừa tướng. Trong khi Giá Gia đi chiến đấu, ngươi lại đâm sau lưng Giá Gia. Chúng ta nên làm gì bây giờ? Cùng ta hồi cung, giải cứu bệ hạ và thái hậu. Giờ toàn bộ triều đình đều nằm trong tay Lục thừa tướng. Thiên Tuế quay về vào lúc này. Sợ là ai nói Giá Gia về một mình. Giá Gia đã thắng trận. Mang một ít quân về cũng không quá đáng. Thiên Tuế, ngài đã thắng trận. Nếu không, Giá Gia về lúc này chẳng phải sẽ tạo cớ cho Lục thừa tướng và nhị hoàng tử giết ta sao? Ngụy Liễu, trong tay ngươi không phải có bình phủ sao? Khi cần thiết, phải lấy ra dùng chứ. Ngươi muốn tạo phản. Cô đánh giá quá cao Giá Gia rồi. Đang yên đang lành, sao lại tạo phản? Cô nghĩ quá nhiều rồi. Ta chỉ bảo hắn dẫn quân về kinh diệt trừ Lục thừa tướng và nhị hoàng tử. Không được. Nếu dẫn một đội quân, sẽ khơi dậy sự nghi ngờ của bệ hạ. Tốt nhất là nên giải cứu bệ hạ trước, để buộc tội Lục thừa tướng và nhị hoàng tử. Lúc đó mới nhân danh cầm quân được. Được, khi nào thì xuất phát? Không được chần chừ, xuất phát ngay. Quý vị đang xem trên kênh YouTube Kịch ngắn review. Lục thừa tướng, kế sách này rất tuyệt. Chúc quý Chỉ vị trong có một những khoảng phút thời giây gian thư ngắn giãn. đã diệt được Lục y vệ. Điều này cũng phụ thuộc vào uy tín của điện hạ. Nếu không, lão phu khó có thể hoàn thành được kỳ tích vĩ đại này trong thời gian ngắn như vậy. Ta chỉ không biết khi nào Lục thừa tướng mới có thể giúp ta thăng lên cảnh giới tâm linh. Làm chủ thực sự, điện hạ yên tâm. Sẽ sớm thôi, đợi tiêu diệt nốt Ngụy Liễu, ngài sẽ yên tâm lên ngôi. Đại nhân, không tốt rồi, Ngụy Liễu đã về. Ngụy Liễu đã trở về, sao hắn lại quay về? Nghe nói đã thắng trận, quay về gặp bệ hạ, sao có thể được? Việc này cần nhiều thời gian, nên Ngụy Cầu đó thực sự đã đánh lùi Mãn Châu, điện hạ. Chúng ta đều đánh giá thấp Ngụy Cầu. Sợ lần này hắn quay lại sẽ phát hiện ra việc chúng ta làm. Vậy nên làm gì? Nếu hắn vào cung, sợ sẽ làm xáo trộn kế hoạch của chúng ta, sẽ không có bất kỳ ai sẽ tin. Ngụy Liễu thắng trận. Chỉ cần chúng ta phái người chặn Ngụy Liễu, buộc hắn quay lại biên giới. Dù hắn muốn hồi cung cũng khó, đúng là một kế hoạch tốt. Chuyện nhỏ thôi, thời gian gấp gáp. Hãy hành động ngay, được. Tham khiến Ngụy Thiên Tuế. Miễn lễ. Giá Gia thắng trận trở về. Tại sao không thấy Lục thừa tướng và nhị hoàng tử điện hạ tới chào hỏi? Nực cười, Lục thừa tướng và nhị hoàng tử có thân phận như thế nào, sao phải chào ngươi?
Ngươi nói mình thắng trận, sao không thấy một con tin nào? Rõ ràng là ngươi đang nói dối chúng ta. Rõ ràng là hắn không coi trọng chúng ta. Giá Gia không muốn phí lời với ngươi. Mau tránh đường. Giá Gia cũng muốn gặp bệ hạ. Sao ngươi dám ngăn cản Giá Gia? Có tin không? Giá Gia giết người. Ngụy Thiên Tuế, đừng dùng những lời này. Tất cả người của ngươi ở trong cung đều đã bị bắt. Ngươi chẳng là gì ngoài con chó lạp. Muốn vào, chui qua háng của ta. Ngươi cho rằng Giá Gia không dám giết ngươi. Ngươi dám sao? Ngụy Thiên Tuế, đừng trách chúng ta không để mặt ngươi. Chỉ cần ngươi ngoan ngoãn về biên giới, coi như hôm nay chưa có chuyện gì xảy ra. Ngụy Liễu, bây giờ đã khác rồi. Lục Văn Thái không muốn cho ngươi quay về. Hãy quay lại trước, bàn kế sách sau. Cửu Thiên Tuế gì chứ? Chỉ là một con rùa rụt đầu. Nếu không có bệ hạ, hôm nay ta đã ra lệnh cho người giết hắn rồi. Được rồi, chúng ta quay lại gặp Lục thừa tướng trước đã. Giờ thành được bảo vệ nghiêm ngặt, sợ là vào còn khó hơn lên trời. Dù gì ngươi cũng không thể vào, sao không về Bắc Lương với ta? Ai nói vậy, ta có cách vào được. Nếu có cách, mau nói đi, ngươi quên sao? Ta là người bên cạnh Lưu Kế. Nhiều năm theo sát chiến đấu. Đương nhiên, sẽ có vài người thân thiết. Vậy thì phụ thuộc vào cô đó. Nói thật nhé. Ngươi giả làm cung nữ, nhìn xấu lắm. Đều là do cô ta. Sao không để ta đóng giả đại nhân? Lại đóng vai cung nữ. Dù gì ngươi cũng đâu phải đàn ông, giả làm phụ nữ có gì sai? Ai nói ta không phải? Nhị hoàng tử có lệnh, người ngoài không được phép vào. Mở mắt chó ra nhìn cho rõ. Bổn công chúa là muội muội của nhị hoàng tử. Ngươi dám ngăn chặn bổn công chúa sao? Thì ra là công chúa điện hạ. Thuộc hạ có mắt như mù. Người nhanh vào đi. Ta đã nói mà, ngươi giả làm cung nữ, khó coi lắm. Còn đổ lỗi cho ta. Được rồi, bây giờ đến lượt công chúa Bắc Lương. Cô muốn ta làm gì? Hiện tại trong toàn bộ cung điện, chỉ có sứ đoàn Bắc Lương là an toàn. Nếu chúng ta muốn lẻn vào cung, phải trông cậy vào công chúa Bắc Lương rồi. Ta hiểu rồi. Theo ta. Đi đâu? Đưa người đi thay quần áo. Ta là Từ Mộng Nguyệt, công chúa của Bắc Lương. Đây là văn kiện của ta. Xin công chúa điện hạ đợi chút. Công chúa điện hạ cuối cùng đã về. Hắn là... À, ta nhớ ra rồi. Đây không phải là một sứ giả khác sao? Những ngày qua đã đi đâu vậy? Cuộc hành trình đã bị trì hoãn vài ngày trước. Ta vừa tình cờ trở lại cùng công chúa điện hạ. Nếu đã như vậy, vào trong rồi nói. Này, sao ta lại cảm thấy người này quen thế? Chắc do ta nhìn nhiều quá, nhìn ai cũng thành giống nhau. Công chúa điện hạ, đây là... Ngụy Thiên Tuế. Công chúa điện hạ, người hồ đồ sao? Giờ cả đại hạ đều chống lại hắn. Sao người lại? Bổn công chúa làm việc, cần ngươi phải dạy sao? Tại hạ không dám. Tại hạ cũng chỉ nghĩ cho công chúa. Được rồi, nói chuyện này sau. Quý vị đang xem nhanh đưa ta đi gặp Vạn Quý phi. Kịch ngắn review. Ngươi gặp Vạn Quý phi làm gì? Chúc quý vị nhờ có cô những ấy đưa phút ta giây đi thư gặp giãn. bệ hạ và thái hậu. Xong Sao rồi ngươi chắc chắn cô ta sẽ giúp ngươi? Vì mối quan hệ của ta với cô ấy, chắc chắn sẽ giúp ta. Tên sát gái. Đưa hắn đi. Vâng. Trống trải quá, Ngụy Liễu, sao ngươi chưa về lấp chỗ trống của ta? Ta lo đến sắp phát điên rồi. Ai, nương nương. Sứ đoàn Bắc Lương xin được gặp. Sứ đoàn Bắc Lương? Hắn tìm bổn cung làm gì? Cái này, nô tỳ cũng không biết. Được rồi. Cho hắn vào đi. Không biết sứ đoàn Bắc Lương đến gặp bổn cung, có việc gì không? Sao vậy, chúng ta mới chia tay có vài ngày. Quý phi nương nương không còn thừa nhận ra Giá Gia nữa. Ngươi là... Là ngươi, Ngụy Liễu. Sao thế, vài ngày qua, có nhớ Giá Gia không? Ai thèm nhớ ngươi. Được rồi, đừng nhỏ mọn như vậy nữa. Lần này ta đến
là nhờ nàng giúp ta đến gặp bệ hạ. Yo. Cửu Thiên Tuế của chúng ta cũng có ngày phải nhờ cậy đến bổn cung. Đúng, ta xin nàng đó. Vì lợi ích của cả hai chúng ta, nàng giúp ta được không? 哎呀，好了，好了。 Ngươi đi thay đồ thái giám đi. Tối nay ta sẽ đưa người đến đó. Được. Khoan đã. Sao nào, bổn cung mang đến chút canh tầm bổ cho Thái hậu và bệ hạ cũng phải xin phép sao? Nương nương đừng trách, nô tài chỉ làm theo quy định thôi. Hoàng thượng, Thái hậu, thần thiếp mang chút đồ ăn cho người. Trẫm đã nói rồi. Trẫm không muốn ăn bất cứ thứ gì. Quay về đi. Hoàng thượng, xin hãy bảo trọng long thể. Nếu người có bất trắc gì, đại hạ ta thực sự sẽ vô vọng. Ngụy Thiên Tuế, là ngươi. Trẫm biết người sẽ đến để cứu trẫm. Hoàng thượng, lần này nô tài đến, đặc biệt để diệt trừ tà ác cho người, hồi sinh triều cương. Chỉ cần cho trẫm biết người cần gì, trẫm chắc chắn sẽ giúp người. Nô tài cần thánh chỉ của hoàng thượng. Thánh chỉ của triều đình không khó, nhưng ý trong đó ta sẽ cho người, nhưng người phải đồng ý với yêu cầu của Ai Gia. Loại bỏ Lục Văn Thái, tên đáng chết đó phải để Ai Gia đích thân xử lý. Lừa dối Ai Gia, còn giam cầm Ai Gia trong lãnh cung này. Được. Ta và nương nương sẽ về chuẩn bị. Thế nào, đã gặp được hoàng thượng và thái hậu chưa? Tất nhiên, nàng không thấy ta là ai sao? Đây là ý chỉ của thái hậu và thánh chỉ của hoàng thượng. Và ta sẽ giết Lục Văn Thái và nhị hoàng tử. Có chiếu chỉ này, mọi chuyện dễ rồi. Chỉ là, bây giờ trong triều đều là người của Lục Văn Thái. Người bắt đầu thế nào? Không có gì. Nàng đi tìm Tiểu Hổ. Hãy để hắn mang chiếu chỉ của hoàng thượng và của thái hậu vào sáng mai. Dẫn quân, giành lại quyền kiểm soát Lục Y vệ. Còn ngươi thì sao? Ta sẽ đi tìm hoàng hậu. Ngươi tìm cô ta làm gì? Nàng nghĩ gì vậy? Ta phải ép cô ta, để cô ta triệu tập Lục Văn Thái và nhị hoàng tử, sau đó lấy lại tất cả. Được. Vậy hãy cẩn thận nhé. Chúng ta chia nhau hành động. Đi. Nương nương thấy thế nào? Thực sự không tệ. Vai bổn cung hơi đau một chút. Nô tài ở đây để xoa bóp cho người. Không tệ, ngươi yên tâm. Đợi ta nắm quyền kiểm soát hậu cung, vậy thì ngươi sẽ là Thiên Tuế tiếp theo. Đa tạ hoàng hậu nương nương. Từ nay về sau, nô tài nhất định nghe lời người. Vương Chấn, ngươi thật to gan. Sao ngươi dám suy nghĩ đến vị trí của ta? Nghĩa phụ, hãy tha cho con. Con cầu xin người, nghĩa phụ. Được rồi. Quý vị đang xem trên kênh YouTube Kịch ngắn review. Sao ngươi dám giết người? Chúc quý vị Hoàng có hậu những nói phút sai giây rồi. thư giãn. Thứ ta vừa giết chỉ là một con sói mắt trắng. Đừng qua đây. Người giết ta, người không thoát được đâu. Đừng sợ. Tại hạ sẽ không giết người. Ngươi định làm gì? Giá Gia tuân theo mệnh lệnh của hoàng thượng và thái hậu, đến giết hai kẻ phản bội Lục thừa tướng và nhị hoàng tử Lưu Khắc. Ngươi muốn giết cha ta? Sao ngươi lại có cái đó? Vì nương nương đã phát hiện. Vậy thì đừng trách Giá Gia. Ngươi hãy hưởng thụ đi. Ngươi là một con chó điên. Chó điên, xin tha mạng. Ngụy Liễu, thả ta ra. Ta thực sự không ngờ hoàng hậu vẫn còn trinh. Quá may mắn đối với Giá Gia. Ngươi đợi ta đó. Một ngày, ta chắc chắn sẽ giết người. Hoàng hậu muốn giết Giá Gia. Ngươi lấy tư cách gì để giết Giá Gia? Ngươi còn muốn gì nữa? Lệnh cho Lục thừa tướng và Lưu Khắc vào cung. Ngươi đừng mơ. Có tin không, ta giết cô bây giờ. Ngươi là một kẻ điên.
Ta là một kẻ điên. Ta đếm đến 3. Nếu cô vẫn không đồng ý, đừng trách ta tàn nhẫn. 3. Ta hứa với ngươi. Vậy mới đúng đó. Tiểu Chu Tử. Đến Lục gia tìm Lục thừa tướng và nhị hoàng tử. Cứ nói, ta có việc quan trọng cần thảo luận với họ. Rất tốt. Bỏ dao ra. Tất nhiên. Tiếp theo, ta sẽ làm cho người nương nương hài lòng. Có chuyện xấu gì sao? Lúc này, hoàng hậu triệu chúng ta vào cung. Có gì quan trọng? Có lẽ, lo lắng có điều gì đó không ổn. Vì vậy, triệu chúng ta đến để bàn chiến lược. Lục thừa tướng, ngài thực sự muốn giao hậu cung vào tay hoàng hậu sao? Ý ngài là gì? Sợ sau này, hậu cung sẽ có lời đồn đại vô căn cứ, ảnh hưởng đến kế hoạch của chúng ta. Nó làm gì có cửa. Wow. Lục thừa tướng, nói vậy là sao? Nó biết quá nhiều. Bắt buộc phải chết. Cái gì? Hoàng hậu, dù sao thì cô ấy cũng là con gái ruột của ngài. Điều quan trọng nhất của sự thật là con gái. Muốn đạt thành nghiệp lớn, phải loại bỏ mọi trở ngại. Ngay cả người thân cũng không thể tránh khỏi. Phương pháp này chu toàn, điều này thực sự khiến ta không phục ngài. Ta làm tất cả những điều này đều là vì điện hạ. Điện hạ tương lai lên ngôi, đừng có quên lão phu này. Đó là tất nhiên. Thừa tướng, tiếp theo đây, chúng ta nên làm gì? Bệ hạ, hàng năm đều tổ chức du lịch Dubai. Lần này, chúng ta lấy cớ tổ chức nghỉ mát để bệ hạ xuất cung. Đến lúc đó, hoàng hậu. Sao cha lại làm vậy với con gái? Làm đại sự không dính chuyện nhỏ nhặt. Cái chết của ngươi vì sự nghiệp vĩ đại của Lục gia là xứng đáng. Vậy tất cả những gì cha làm trước đây đều là nói dối con. Đúng, con là con gái cha mà. Vì cha, con mạo danh và rủi ro bị kết án tử hình để lừa dối Thái hậu và bệ hạ. Hóa ra, cha lại lừa dối con, cha còn muốn giết con. Lão phu đã nuôi dạy con khôn lớn và biến con thành hoàng hậu. Bây giờ, đã đến lúc con trả lại món nợ này. Thừa tướng nói đúng. Hoàng hậu, người hãy yên tâm chết trong yên bình nhé. 去死吧！ Lục thừa tướng, ông cũng thật tàn nhẫn. Vì mục đích này, thậm chí còn ra tay giết con gái mình. Ngụy Liễu, không phải ngươi về biên quan rồi sao? Làm sao ngươi biết Giá Gia đã trở về? Ngươi nghĩ rằng ngươi đã giết gián điệp của Giá Gia trong cung điện. Giá Gia sẽ không thể quay lại sao? Dù ngươi có quay lại thì sao? Bây giờ, trong hoàng cung này, chúng ta là người nắm quyền. Ngươi quay lại, chính là tự mình tìm cái chết. Thật vậy sao, Lục thừa tướng? Ngươi muốn giết Giá Gia trong hoàng cung? Kênh YouTube Kịch ngắn review. Có gì không dám. Chúc Cười quý cái vị có gì? những phút giây thư giãn. Ta cười ngươi, sắp chết rồi, vẫn còn chưa biết. Bản vương nghĩ ngươi đã mất bình tĩnh rồi. Không còn Lục y vệ, ngươi lấy gì để đấu với ta? Đừng quên, Giá Gia vẫn còn nắm trong tay mình binh phù. Binh phù? Vậy thì ngươi phải có cơ hội sử dụng nó. Ngươi định làm gì? Thừa tướng, ngươi đã đặt những người bảo vệ bí mật này vào trong cung khi nào? Sao ta không biết? Lão phu cũng không muốn đi đến bước này. Nhưng ngươi nhất quyết ép buộc lão phu. Hôm nay, lão phu sẽ để các người chết ở đây. Lục Văn Thái, ngươi muốn giết bản vương, mưu quyền đoạt vị. Hoàng tử cứ đùa. Ngay từ đầu ngai vàng này đã không bao giờ là của ngươi. Ta chiếm đoạt bao giờ? Ngươi chết không yên đâu. Ta có thể chết hay không? Điện hạ không cần nghĩ nhiều. Từ giờ trở đi, Giang Sơn đại hạ này là của Lục gia. Ngụy Thiên Tuế, danh tính thực sự cả không? Ta hỏi ngươi, ngươi muốn chết như thế nào? Con khỉ đội Vương Miện,
cũng dám gọi thẳng tên ta. Ta không muốn lãng phí thêm lời nào với ngươi. Bây giờ, ta đã quyết định hai cách để ngươi chết. Một là bị xử tử lăng trì. Một là ngũ mã phanh thây. Ngươi chọn cái nào? Ta nhổ vào, nếu ta không chọn cả hai thì sao? Vậy thì điều đó không phụ thuộc vào ngươi. Đưa hắn ra ngoài và xử tử hắn. Ai dám vô lễ với Thiên Tuế? Muội muội, cứu ta. Lục y vệ rơi vào tay ngươi khi nào? Mã Khang của ta đâu? Ta đã trừng phạt những kẻ phản bội này ngay tại chỗ. Làm tốt lắm. Cho dù ngươi kiểm soát lại lục y vệ thì sao? Ta còn 20.000 quân lục gia, có thể đánh chiếm vào cung bất cứ lúc nào. Có vẻ như ngươi không thể chờ đợi được. Quân đội lục gia của ngươi đã bị quân triều đình của bệ hạ tiêu diệt hoàn toàn. Lão già họ Lục, sao còn không nhanh đầu hàng? Muốn lão phu đầu hàng, không bao giờ. Cha, đừng gọi ta là cha. Ta không có đứa con gái ăn đủ thứ trong ngoài như cô. Lão già, hãy thả hoàng hậu ra. Để ta ra ngoài. Không đừng trách ta tàn nhẫn. Lục Văn Thái. Đồ quái vật. Đó là con gái của người. Con gái, mạng sống quan trọng hơn. Mạng của nó có thể so với lão phu sao? Thiên Tuế, ta nên làm gì đây? Đi thôi. Không thể để hắn đi. Nếu hắn rời khỏi hoàng cung, sau này càng rắc rối. Lão già này, chết thì chết chắc. Nếu hoàng hậu chết, ta sẽ gánh lấy tội ác giết chủ. Cuối cùng, lão phu vẫn là cao thủ chơi cờ. 走。Lão già này, cuối cùng cũng chết rồi. Thiên Tuế, chúng ta nên làm gì bây giờ? Mau dẫn người, đột kích lục gia. Hạ gục hết đám loạn thần phản loạn đó cho ta. Rõ. Dừng lại. Muội muội, vì mối quan hệ giữa chúng ta, thả huynh đi. Im đi, ngươi không phải Hoàng huynh. Hoàng huynh ta không phải là kẻ phản diện, bất trung, bất hiếu. Muội muội, huynh biết sai rồi. Xin muội, hãy tha cho huynh. Nhìn ngươi như thế này, đâu còn chút tinh thần anh hùng như ngày xưa nữa. Huynh biết mình sai rồi, nhưng huynh cũng nghĩ cho đại hạ. Lưu Yến, tên phế vật đó, hắn sao có thể so với huynh? Nếu hắn trở thành hoàng thượng, đại hạ sẽ không bao giờ có hòa bình. Cho dù ngươi có nói cao giọng thế nào, cũng không thay đổi được ý định chiếm đoạt ngai vàng. Nếu muội vẫn nghĩ huynh sai, cứ giết huynh đi. Công chúa cẩn thận, chết cùng huynh đi. Hoàng huynh, huynh quên ta đang mặc gì à? Thứ ta đang mặc, đó là chiếc áo giáp lụa vàng huynh tặng ta, có thể bất khả xâm phạm. Kiếp sau, đừng gặp lại nhau. Tất cả là lỗi của quyền lực. Với ngươi, không phải cũng vậy sao? Không không không. Ta hoàn toàn khác với Quý vị họ. đang xem trên kênh YouTube Kịch ngắn review. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Tiểu Hổ, dọn dẹp sạch sẽ nơi này. Sang mai cùng ta vào cung, báo cáo bệ hạ. Thiên Tuế, mọi việc thế nào rồi? Tất cả đã được dọn dẹp. Chỉ là cái gì? Bệ hạ sắp chết, truyền ngài vào gấp. Cái gì? Phụ hoàng, người phải cố lên, phụ hoàng. Ngụy Ái Khanh đâu? Gọi Ngụy Ái Khanh tới gặp chấm ngay. Hoàng thượng đừng lo. Ai ra đã cử người đến gọi Ngụy Thiên Tuế rồi. Nô tài Ngụy Liễu, bái kiến bệ hạ. Ngụy Ái Khánh, ngươi tới rồi. Lần này, ngươi đã làm tốt. Ngươi muốn gì? Bệ hạ đã ban đủ cho nô tài rồi. Nô tài không dám đòi hỏi gì nữa. Người có công nên được khen thưởng. Đây là quy định từ xa xưa. Ngụy Thiên Tuế đã làm gì cho trẫm? Trẫm biết tất cả. Ngụy Liễu tiếp chỉ. Thần tiếp chỉ. Phụng Thiên Thừa Vận, Hoàng đế chiếu viết. Cửu Thiên Tuế Ngụy Liễu, anh dũng, trượng nghĩa. Phong làm nghĩa phụ thái tử, Cửu Thiên Tuế, giúp thái tử lên ngôi. Khâm thử. Tạ hoàng thượng,
Ngụy Ái Khanh. Chấm sẽ để lại vương quốc của trẫm cho người. Người phải bảo vệ nó thay cho trẫm. Giang Sơn đại hạ. Bệ hạ yên tâm. Nô tài nhất định sẽ hoàn thành tâm nguyện của bệ hạ. 皇啊，我的皇啊！皇上啊，皇上，皇上！ Phụng Thiên Thừa Vận, Hoàng đế Chiêu viết, Lục Thu Thúy. Danh là Hoàng hậu, đáng lẽ là mẫu nghi thiên hạ. Phải làm gương cho nữ tử. Lại cấu kết chống đảng, rối loạn hoàng gia. Từ giờ, bãi bỏ vị trí hoàng hậu, giáng làm thường dân, khâm thử. Sao người đến đây? Sao ta không thể đến? Dù thế nào đi nữa, cô hãy cố gắng hết sức. Người muốn làm gì? Ta không muốn làm gì cả. Một người phụ nữ yếu đuối, lang thang thế này. Có thể đi đâu? Ngươi không thể kiểm soát điều này. Giờ ngươi đã là đại thần phụ tá dưới một người, trên vạn người. Không thể chấp nhận được nữ tử bình thường như chúng ta. Tránh ra, ta không tránh. Được rồi, ngươi quay lại đi. Thái hậu, ngươi nói thật không? Ngươi không định hồi cung, ta không còn là thái hậu nữa. Bắt đầu hôm nay, ta mỗi ngày sẽ thưởng thức trăng đèn. Cúng lại Bồ Tát. Sư phụ, tiến hành đi. Ngụy Liễu, công chúa. Công chúa làm gì ở đây vậy? Chờ ngươi. Công chúa cứ đùa, không đùa đâu ngươi, ta đã nói rõ với thái tử điện hạ rồi. Hắn đồng ý hủy hôn với ta, cái gì? Thái tử điện hạ lại đồng ý? Đúng vậy, ta chỉ nói với hắn một câu thôi, hắn đồng ý hủy hôn luôn. Công chúa đã nói gì với thái tử điện hạ? Ta không nói cho ngươi đâu. Trừ khi ngươi theo ta trở lại Bắc Lương, sao ta phải quay lại Bắc Lương? Ngụy Liễu, ngươi không muốn quay về với ta? Ta không thể. Được rồi. Ta đã nói với hắn. Ta thích người. Mộng Nguyệt, ta xin lỗi. 不嘛， Chỉ một lần nữa thôi. 不来了，你把人家都弄疼了。不要。 Ai đó? Bẩm nương nương, hôm nay là lễ đăng quang. Thái tử điện hạ muốn đi ngay. Được rồi, ta sẽ ra ngay. 你 nhanh 快 dậy 起 đi. 来！ 哎呀， Tham kiến thiên tuế. Hoàng thượng, vạn tuế, vạn tuế, vạn vạn tuế. Mọi Quý người vị đứng đang lên xem đi. trên kênh YouTube Tạ thiên tuế. Kịch ngắn review. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Hắn tỉnh rồi. Sao có thể được? Đây đúng là phép lạ trong y học. Ta đang ở đâu? Hoàng thượng đâu? Vạn quý phi đâu? Hoàng thượng nào? Vạn quý phi là ai? Cậu mất trí rồi sao? Tất cả chỉ là mơ thôi sao? Mộng Nguyệt,